Chúng ta hãy cùng chúc mừng anh Bảo và cô Nguyệt. Đám cưới vui vẻ, 100 năm hạnh phúc. Con gái, anh con đồng ý giao dự án Quang Minh cho công ty thằng Bảo rồi. Giờ con yên tâm rồi chứ? Bố cảm ơn anh ấy giúp con nhé. Có được dự án này, nhà họ sẽ vượt qua được khó khăn. Muốn lên sàn cũng không vấn đề gì. À phải rồi, con nói với nó chuyện nhà mình mua đảo chưa? Chưa ạ. Lấy nhau 3 năm rồi mà không biết mò về thăm bố. Bố kệ đấy, tuần này con phải đưa nó về ở trên đảo mấy hôm. Vâng, con sẽ đưa anh ấy về thăm bố. 3 năm trước mình lấy anh Bảo, bố lập tức tung tin đã phá sản, rồi giao hết tài sản cho anh kết nghĩa của mình. Giờ anh ấy giúp đỡ công ty của anh Bảo ngày càng thăng tiến. 2 ngày nữa là kỷ niệm 3 năm ngày cưới của bọn mình. Tới đảo của bố nghỉ mát là vừa hay. Con yêu sao? 3 năm qua anh Bảo không chịu đăng ký kết hôn với mình, cũng chưa từng chạm vào mình. Con yêu này là của ai? Anh Bảo. Anh Bảo, sao lại cúp máy? Cô ta không quan trọng bằng em và con chúng ta. Anh Bảo, chúng ta kết hôn 3 năm, anh không hề chạm vào tôi, là đi ngoại tình với tiếp viên quán bar, còn có cả con rồi. Sao anh có thể làm thế với tôi? Nghe nói sếp Bảo yêu vợ hết mực, giờ lại vẫn bị Thư làm cho điên đảo đấy. Cô ấy giữ thân trong trắng theo sếp Bảo 3 năm, cũng khổ tâm lắm. Sao anh ấy không ly hôn, rồi cho Thư một sự đảm bảo nhỉ? Ly hôn á? Sếp Bảo đâu có đăng ký kết hôn với anh đàn bà dơ bẩn kia. Dơ bẩn là sao? Mau nói đi. Mình là đàn bà dơ bẩn sao? Mình vẫn còn trong trắng mà. 3 năm qua Bảo chưa từng chạm vào mình. Nguyệt, có biết vì sao 3 năm rồi anh Bảo vẫn không chạm vào cô không? Vì cô bẩn. Anh ấy nói với tôi, mỗi lần thấy cô, anh ấy đều nhớ tới cảnh tượng hôm đám cưới cô bị bắt cóc. Hóa ra đây là lý do suốt 3 năm anh không chịu đi đăng ký với tôi. Phan Nguyệt, 25 tuổi, học trò cuối cùng của tông sư Bắc Cực, cựu quán quân võ thuật. Hiện giờ trong thành phố xảy ra rất nhiều vụ án bắt cóc phụ nữ. Tôi cần cô phối hợp với tổ hành động của bọn tôi thực hiện nhiệm vụ giải cứu. Cô Nguyệt, cảm ơn cô đã thâm nhập vào nội bộ, phối hợp giải cứu con tin với tôi. Nguyệt à, hôm nay chúng ta kết hôn mà sao em còn chưa về? Hôm nay thành phố chúng ta xảy ra một vụ án bắt cóc rất nhiều phụ nữ. Nguyệt à, trong bản tin về vụ bắt cóc này có em. Em có bị đám đó. Chồng ơi, anh yên tâm, em không sao. Anh hỏi em có bị họ vấy bẩn không? Em vẫn là em. Mình có video bằng chứng cảnh giải cứu các cô gái bị bắt cóc, nhưng vẫn chưa bắt được kẻ đầu sỏ. Không thể công khai chuyện này. Anh chưa từng tin tôi. À phải rồi, quên không nói với cô, tôi có thai rồi. Anh ấy nói chờ thấy rõ bụng hơn sẽ đưa tôi đi đăng ký kết hôn. Tới lúc đó cô sẽ thực sự là kẻ thứ ba. Kẻ thứ ba. Sếp Bảo, bọn tôi biết anh yêu Thư, nhưng cô ấy có thai rồi. Anh cố nhịn đi. Thế này thì sao chứ? Chỉ cần anh Bảo muốn thì tôi thế nào cũng được. Dù sao thì 3 năm đây anh ấy đã phải nhịn lâu như vậy vì đàn bà kia vất vả cho anh rồi. Thư, cô thương sếp Bảo thật đấy.
Sếp bảo nếu anh không dám nói với Nguyệt chuyện này thì bọn tôi sẽ nói thay anh. Đâu thể để Thư và đứa bé chịu khổ. Ai dám nói chuyện này với vợ tôi thì đừng trách tôi không khách sáo. Công ty sắp lên sàn rồi, tôi không muốn có sự cố. Hôm nay tới đây thôi, tôi phải về nhà với Nguyệt. Con nói chuyện nhà mình mua đảo với thằng Bảo chưa? Bao giờ thì về nhà? Con chưa nói. Con sẽ đi một mình qua đó. Nguyệt, có chuyện gì vậy? Thằng Bảo bận việc thì 2 ngày nữa bố với anh con sẽ tới đó đón công chúa nhà mình về nhà. Về rồi à? Vợ ơi, em đổi dép rồi, vào ăn cơm đi. Hôm nay anh làm món thịt kho tàu em thích nhất đó. Hóa ra dáng vẻ ân cần chu đáo mỗi ngày của anh đều là giả vờ. Đúng là anh đang đóng vai một người chồng hoàn hảo rất tốt, ngoài việc ngủ cùng tôi. Sao uống say thế? Kết hôn 3 ngày, cuối cùng anh cũng muốn. Vợ ơi, anh say quá. Đêm đầu vẫn nên để lại cho ngày đăng ký kết hôn nhé. Đêm đó anh tới phòng sách, rồi ở đó một mạch suốt 3 năm. 3 năm giả vờ yêu sâu đậm để lừa dối tôi. Thì ra lúc đó anh không say rượu, mà là thấy tôi ghê tởm, sợ làm bẩn anh. Vợ à, sao em không ăn vậy? À, anh biết rồi. Nào. Vợ ơi, em sao vậy? Có chỗ nào không thoải mái à? Em không sao. Đi tụ họp với đồng nghiệp, em uống hơi nhiều thôi. Không ngờ bây giờ lại đến lượt tôi thấy anh ghê tởm. Sau hôm nay chúng ta sẽ chia tay. Trưởng khoa, đây là đơn xin nghỉ việc của tôi. Bác sĩ, mau xem vợ con tôi có sao không? Xin lỗi. Vợ à? Vợ? Cô ấy là vợ của đồng nghiệp anh. Anh ấy không có ở bên cạnh, anh lâu quá nên mới nói là vợ anh. Vợ ơi, em nghỉ việc rồi à? Không sao. Và anh nuôi 10 người như em cũng không thành vấn đề. Từ nay về sau em cứ ở nhà sống yên ổn là được rồi. Biết rồi. Này anh kia, chồng cô Thư, cần anh ký tên vào đây đấy. Vợ ơi, anh ký xong sẽ quay lại tìm em. Đi đi. Nguyệt, tối nay tôi và anh Bảo đều ở quán bar. Đến gặp một lát đi.
Vợ ơi, bên này. Hôm nay tôi muốn cảm ơn hai người. Người đầu tiên chính là cô Nguyệt. Người thứ hai chính là anh Bảo luôn tận tình chăm sóc tôi. Anh ấy là người quan trọng nhất trong đời tôi. Vợ ơi, chắc em không biết cách uống tequila đâu nhỉ? Thử xem nào. Cô Nguyệt, trước đây anh Bảo rất ít khi uống rượu. Tequila này là tôi dạy anh ấy đấy. Cô Thư, không hổ là cao thủ chống ăn chơi, hiểu biết nhiều thật. Vợ ơi, vừa nãy Thư còn cảm ơn anh đấy. Em nói năng cho lịch sự chút đi. Cũng không còn sớm nữa, anh đi đón bạn đây. Nguyệt, cô cần gì phải nói bóng nói gió tôi vậy? Ai mà không biết. Anh Bảo chưa từng động vào cô, bởi vì 3 năm nay anh ấy chê cô bẩn. Bẩn sao? Tôi không bẩn như cô đâu. Tuy tôi xuất thân từ chốn ăn chơi, nhưng thân thể tôi chỉ thuộc về một mình anh Bảo. Còn cô, ngày cô bị bắt cóc, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Trong lòng cô rõ ràng nhất. Cô Thư, cô đừng vội chế giễu tôi. Đúng là tôi bị bọn bắt cóc giam giữ suốt một đêm, nhưng tôi nhớ mang máng là trong căn phòng tối của bọn chúng có một người phụ nữ bị trói như chó. Cô nói gì? Sao tôi nhớ là cô gái đó trông khá giống cô nhỉ? Cô đừng nói bừa. Tôi không biết gì hết, không có chứng cứ thì đừng vu khống người khác. Lúc đó không nhìn rõ, giờ nghĩ lại thì đúng là cô ta thật. Chị Nguyệt, chị cần gì phải ép tôi như vậy? Chị biết rõ tôi đang mang thai, không thể uống rượu. Tôi và anh Bảo trong sạch mà. Nguyệt, em là y tá, sao có thể ép bà bầu uống rượu? Tôi không làm. Anh tin cô ta hay tin tôi? Bà bầu nào lại lấy con mình ra làm trò đùa chứ? Anh không ngờ ghen tị lại khiến em độc ác đến vậy. Nguyệt, ngần ấy năm, xem ra anh đã nhìn nhầm em rồi. Không, là tôi sai, là tôi mù mắt. Bao nhiêu năm qua vẫn không nhìn rõ con người anh. Ý em là gì? Nói rõ ràng ra đi. Nguyệt, anh Bảo, anh không sao chứ? Sao chị ta có thể đối xử với anh như vậy? Chị ta thật sự không xem anh ra gì. Sếp bảo anh đàn bà xuất thân thấp hèn đó là dám hắt rượu vào người anh. Anh là tổng giám đốc của tập đoàn Tinh Tú mà. Tính của ấy nóng nảy, làm việc bốc đồng. Sau mỗi lần đều sẽ xin lỗi tôi. Thư, em không sao chứ? Có cần đến bệnh viện không? Em không sao. Em yên tâm. Trong tiệc sinh nhật ngày mai, anh sẽ dẫn cô ấy theo để xin lỗi em, cho em và đứa bé trong bụng một lời giải thích. Anh định đưa tôi đi đâu? Tới rồi em sẽ biết. Đi thôi. Hôm nay là ngày kỷ niệm 3 năm ngày cưới của chúng mình. Anh ta vẫn còn nhớ sao? Anh Bảo, chị Nguyệt, rất vui vì chị có thể đến dự bữa tiệc sinh nhật của tôi. Bữa tiệc sinh nhật của cô sao? Nguyệt, cô còn mặt mũi đến đây sao? Hôm qua cô dám đánh con trai tôi, cô dám hắt rượu vào mặt nó. Cô đừng có chối, chúng tôi đều biết hết rồi. Mẹ, chị Nguyệt, 3 năm trước chị đã không còn trong trắng nữa, gia đình lại phá sản. Anh tôi không chê chị,
vẫn một lòng yêu thương chị, cưới chị về nhà. Còn chị thì sao, còn dám đánh anh đấy. Nhà họ Nguyễn chúng tôi là danh gia vọng tộc. Thằng Bảo không bằng điều tiếng rước cô về nhà, vậy mà cô lại báo đáp chúng tôi như thế sao? Danh gia vọng tộc. Danh gia vọng tộc mà bà nói là dung túng con trai mình ngoại tình, rồi rước một ả tiếp viên quán bar về làm vợ sao? Im miệng. Chị Thư của chúng tôi dù có đi hát ở quán bar nhưng không dựa vào đàn ông. Đi theo anh tôi với tấm thân trong trắng, chị làm sao mà sánh được? Cười cái gì? Còn trong trắng sao? Sao thế? Đem họ lên giường với nhau. Cô cũng tới xem mà. Nguyệt, sao mang nói tục tiểu như vậy? Hôm nay anh đến là để em xin lỗi Thư, không phải để em nổi điên. Anh nói tôi nổi điên à? Bảo, anh còn nhớ hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là kỷ niệm 3 năm ngày cưới của chúng ta. Anh quên sạch sành sanh, nhưng lại ở đây ăn tiệc sinh nhật với người phụ nữ khác, còn bắt tôi xin lỗi một kẻ thứ ba. Rốt cuộc là anh điên hay tôi điên? Anh không quên kỷ niệm ngày cưới, đợi tiệc kết thúc anh sẽ đi chúc mừng với em. Em đừng ở đây la lối sòm nữa. Với lại Thư không phải kẻ thứ ba. Được rồi, chị Nguyệt, chuyện này là do tôi sai. Tôi xin lỗi chị. Chị Thư, chị là chị dâu tương lai của em, việc gì phải xin lỗi chị ta chứ? Xin lỗi nhé, đây là quà sinh nhật anh Bảo tặng tôi. Đây là sổ đỏ căn nhà tân hôn của chúng ta. Bảo, anh chê tôi dơ bẩn mà, sao bây giờ lại không chê căn nhà tôi từng ở dơ bẩn nữa vậy? Anh đem đồ của tôi đi tặng cho cô ta, anh không thấy mình cần phải giải thích với tôi à? Con trai, con sợ cái gì? Con bảo vệ con khốn này suốt 3 năm rồi. Bao năm nay người ta nói con thế nào? Bây giờ chúng ta không cần lá mặt lá trái với cô ta nữa. Đúng đó anh còn được sếp Minh của tập đoàn Anh Minh để ý. Dự án Lê Minh cũng sẽ giao cho anh. Đó là dự án trị giá cả chục nghìn tỷ đấy. Chẳng lẽ anh còn định nuôi chị ta nữa sao? Đó là tập đoàn số 1 Nam Giang. Nhà tôi mà giành được dự án Quang Minh, vừa có thể giải quyết khủng hoảng của công ty, lại còn thành doanh nghiệp hàng đầu Nam Giang. Đến lúc đó nhà họ Nguyễn sẽ trở thành dòng họ danh giá. Những thứ dơ bẩn trong nhà này cũng nên dọn dẹp sạch sẽ rồi. Nguyệt, nếu chị còn chút tự trọng nào thì tự giác cút khỏi nhà họ Nguyễn đi. Cô bảo tôi cút sao? Nếu không nhờ anh trai tôi giúp đỡ thì Tinh Tú làm sao có được ngày hôm nay? Nếu không nhờ anh trai tôi thì Bảo lại có thể lấy được dự án Quang Minh sao? Chị sống an nhàn sung sướng đến mức ngu luôn rồi hả? Những năm qua nhà chị phá sản, chị sống trong nhà họ Nguyễn, ăn ở chi tiêu đều do nhà tôi lo. Cả nhà chúng tôi phải chịu đựng con đàn bà dơ bẩn như chị. Vậy mà chị lại lên mặt với chúng tôi. Ả đàn bà đê tiện này chị còn biết xấu hổ không vậy? Cô dám đánh tôi à? Nguyệt, đừng làm lặng ở đây nữa được không? Mau buông tôi ra. Rõ ràng là em gái anh đánh tôi trước. Mắt anh bị mù à? Đủ rồi. Chị Nguyệt, Phương còn nhỏ mà còn là em gái anh Bảo. Chị muốn đánh muốn mắng thì cứ đánh tôi là được. Chị ta dám à? Chị Thư đang mang thai con của anh tôi. Hôm nay nếu chị dám đụng đến một sợi tóc của chị ấy, anh tôi sẽ không tha cho chị đâu. Con trai, xem ra con ranh dơ bẩn này đúng là chẳng có tí liêm sĩ nào. Con còn định chịu đựng cô ta đến bao giờ nữa? Nguyệt, xin lỗi. Anh và Thư đang ở bên nhau. Anh không thể tiếp tục dây dưa với em nữa. Thân phận của em không thể làm dâu nhà họ Nguyễn. Tại sao chứ? Chỉ vì vụ bắt cóc 3 năm trước nên anh cảm thấy tôi dơ bẩn đúng không? Nhưng mà đủ rồi. Nhưng nếu anh thực sự yêu tôi thì những chuyện đó đều chẳng là gì cả. Anh nói là đủ rồi. Chính vì anh yêu em nên anh đã cố gắng. Nhưng mỗi khi chạm vào em anh lại thấy buồn nôn. Anh đã đi gặp bác sĩ tâm lý. Anh bị dằn vặt bao nhiêu năm nay rồi mà em không thể hiểu cho anh sao?
Nếu thật sự là vậy, anh có thể nói rõ với tôi sẽ tự rời đi. Bảo, tại sao anh lại chọn cách phản bội để khiến tôi tổn thương? Em mới là người phản bội trước mà. Trước khi chúng ta kết hôn, em đã dơ bẩn, nhơ nhuốc tới thế. Nguyệt, sao chị dám đánh anh tôi? Rõ ràng người sai là con đàn bà hèn hạ như chị. Đồ đê tiện, quá đáng lắm rồi. Dám đánh con trai tôi à? Hôm nay tôi sẽ đánh nát mặt cô luôn. Dừng tay! Ai dám động vào cô Nguyệt? Cô Nguyệt, sếp Minh bảo tôi đến đón cô. Có cần tôi gọi người đến xử lý đám người này không? Không cần. Tôi và bọn họ từ nay cắt đứt quan hệ, không gặp lại nữa. Nguyệt, đồ đàn bà đê tiện. Rõ ràng chị đã có mưu tính từ trước, dẫn người đến gây rối ở tiệc sinh nhật của chị Thư. Chị quá độc ác. Thư, bụng em sao vậy? Đừng kích động. Nguyệt, tôi cứ nghĩ cô chỉ bị vấy bẩn bên ngoài, không ngờ lòng dạ cô còn bẩn hơn. Vợ anh là cô Nguyệt từng bị bắt cóc làm nhục. Chuyện đó là thật sao sếp Bảo? Sếp Bảo vừa rồi anh nói vợ mình dơ bẩn là có ý gì? Chẳng lẽ cô ấy không chung thủy để đi ngoại tình? Nguyệt, hôm nay tôi cố ý mời những phóng viên này tới là để cả thế giới biết cô là một ả đàn bà dơ bẩn, khiến cô thân bại danh liệt. Bảo sẽ hoàn toàn dứt bỏ cô. 3 năm trước chị ta bị bắt cóc, bị bọn bắt cóc làm nhục, đã không còn trong sạch từ lâu rồi. Còn nhà chúng tôi luôn trong sạch, lại cứ mang chị ta 3 năm, đã là hết tình hết nghĩa rồi. Cô Nguyệt bị bắt cóc làm nhục. Sếp Bảo chuyện này có thật không? Cảm ơn mọi người đã quan tâm. Nguyệt đã là quá khứ. Bây giờ Thư mới là người tôi muốn bảo vệ. Cô ấy đã chịu quá nhiều thiệt thòi vì tôi. Sếp Bảo chu đáo với vợ quá. Cô chủ, bọn họ đang vu khống cô. 3 năm trước rõ ràng là cô đã cứu những cô gái bị bắt cóc. Chúng ta công bố sự thật đi. Không cần. Vẫn chưa đến lúc. Đây là hiện trường vụ bắt cóc 3 năm trước của cô Nguyệt. Vợ cũ sếp Bảo sao? Lời sếp Bảo nói là thật sao? Cô Nguyệt bị làm nhục rồi. Cô ta bẩn thật, tởm quá. Nguyệt, quả nhiên cô vẫn luôn lừa tôi. Anh à, may mà bao năm qua anh chưa từng đụng vào chị ta, nếu không thì tởm quá. Chị Thư vẫn là tốt nhất, trong sáng thanh cao. Cô chủ, theo giám định của chúng tôi, video đó là giả. Cô Nguyệt, đây là món quà tôi tặng cô. Cô thấy thích chứ? Đáng tiếc là giờ cô không quyền không thế, không đấu lại tôi đâu. Cô khiến tôi bất ngờ đấy. Cô đã tặng quà cho tôi mà tôi không tặng lại thì lại bất lịch sự quá. Anh Thư, cô chuẩn bị tinh thần tiếp nhận món quà của tôi chưa? Cô có ý gì? Cô chủ, hung thủ vụ bắt cóc 3 năm trước đã bị bắt rồi. Người bí ẩn kia nói cô có thể công bố sự thật rồi. Chỉ cần ấn nút gửi sự thật sẽ lan truyền khắp mọi nền tảng mạng. Chị chẳng khác gì gái bán hoa. Có là thảm trải sàn hay là ghế ngồi ở đây cũng sạch sẽ hơn chị. Còn không mau cút khỏi tiệc sinh nhật của chị Thư đi. Cút đi. Cô ta là cái loại dơ bẩn từng bị làm nhục, còn mặt mũi nào mà đến đây vậy? Nguyệt, cô bị bao nhiêu người xâm hại như thế, cơ thể dơ bẩn như vậy. Đáng thương cho anh Bảo, phải chịu đựng cô bao nhiêu năm đây. Cô thương lấy anh đấy. Tha cho chúng tôi đi. Còn không mau cút đi, anh đàn bà dơ bẩn kia. Các người đều nói tôi là kẻ dơ bẩn. Vậy tôi sẽ cho các người thấy ai mới là kẻ dơ bẩn thật sự. Anh đi thay video hiện trường giả đi. Để tránh sau này có người lợi dụng danh nghĩa con dâu nhà họ Nguyễn đi lừa đảo khắp nơi. Tôi xin tuyên bố, chỉ có anh Thư mới là con dâu duy nhất được nhà họ Nguyễn công nhận. Những người khác đều là giả mạo. Nguyệt, cô luôn nói cô trong sạch. Đây là sự trong sạch của cô sao? Cô thực sự làm tôi quá thất vọng. Nhưng chúng ta đã từng là vợ chồng.
video đó không liên quan đến tôi thì cũng sẽ ảnh hưởng đến tập đoàn Tinh Tú. Buông tay ra. Tôi nhắc lại lần nữa, video đó là giả, là do anh Thư ghép lại. Đến nước này rồi cô còn muốn đổ lỗi cho cô ấy. Nguyệt, chúng ta ly hôn đi. Tôi sẽ bù lại nhà tân hôn cho cô. Ngoài ra, tôi sẽ tìm cho cô một công việc ở bệnh viện hạng 3 tuyến đầu. Cô yên tâm. Dù cưới Thư, tôi cũng sẽ không bỏ mặt cô. Không cần đâu sếp Bảo, anh lo cho cô ả của anh là được rồi. Cô vẫn không thể buông bỏ tôi, vẫn đang giận dỗi tôi. Bảo anh đừng có tự cho mình là đúng thế. Nhưng mà anh sắp được nhìn thấy bộ mặt thật của anh Thư rồi. Hy vọng đến lúc đó anh đừng dứt bỏ vợ mình thêm lần nữa. Ý cô là gì? Nhanh lên, quay camera về phía màn hình lớn. Thư, lấy được tiền rồi, giết người diệt khẩu đi. Không chờ lại một ai. Tôi xin anh lấy tiền rồi thì tha cho chúng tôi đi. Tổng cộng 3 tên bắt cóc, trên người đều có vũ khí, có 3 con tin. Vẫn nên đợi tổ hành động đến, trong ngoài phối hợp sẽ an toàn hơn. Anh trai, chỉ cần anh tha cho em, anh bảo em làm gì cũng được. Thật không? Chuyện này sao có thể chứ? Sếp Bảo, vợ hiện tại của anh là cô Thư. Năm đó cũng bị bắt cóc. Sao Thư cũng bị bắt cóc vậy? Chị Thư có bị bắt cóc thì đã sao? Chị ấy không phải loại phụ nữ lẳng lơ. Dù có bị bắt cóc cũng chắc chắn sẽ chống trả đến cùng, không hề bị làm nhục, đúng không chị Thư? Đúng vậy, đúng là như thế. Anh Bảo, đừng xem nữa, mau tắt video đi. Khoan đã, anh, đừng tắt, anh nhìn đi. Chị Nguyệt cũng có trong đó, chị ta cũng bị bắt cóc. Nguyệt, quả nhiên cô đang lừa tôi. Cô chưa từng trong sạch. Cô đã lừa tôi suốt 3 năm. Anh Thư bị bắt cóc thì là trong trắng thanh cao. Tôi bị bắt cóc là bị cho là dơ bẩn. Các người biết nhìn người thật. Gấp gì chứ? Kịch hay mới bắt đầu thôi. Sao có thể như vậy? Sao Thư lại chủ động hôn tên bắt cóc? Không, chị dâu không phải kiểu người như vậy. Video này chắc chắn là giả. Thư, nói cho anh biết chuyện này là sao. Anh Bảo, nghe em giải thích đã. Em cũng bị ép mà. Để cứu con tin em mới phải làm như thế. Anh Bảo, nói như vậy thì 3 năm trước là cô Thư đã hy sinh bản thân để cứu những cô gái bị bắt cóc đó. Tắt video đi, mau tắt video đi. Nếu cô Thư làm vậy là vì những cô gái bị bắt cóc, vậy thì chúng ta xem tiếp đi. Không, không, không. Đợi đã. Người của đội giải cứu sắp đến nơi rồi. Mình không thể bốc đồng. Người đẹp. Không được động đậy. Giơ hai tay lên đầu. Cảm ơn cô Nguyệt đã thâm nhập vào bên trong, hợp tác với chúng tôi giải cứu con tin. Bọn bắt cóc đã bị bắt, có một tên trốn thoát. Tất cả con tin đều được giải cứu. Có một con tin nữ bị bọn bắt cóc xâm hại, cô lại đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Cảm ơn cô, đi thôi. Vụ bắt cóc gây chấn động 3 năm trước, không ngờ lại do cô Nguyệt lấy thân mình làm mồi nhử, hy sinh vì người khác. Cô Nguyệt đúng là anh hùng. Không ngờ người phụ nữ bị bọn bắt cóc thay phiên xâm hại lại luôn tự xưng là thanh cao đứng đắn, bôi nhọ anh hùng của chúng ta. Chúng ta đều bị lừa rồi. Không phải vậy, mọi người đừng xem nữa. Video này là giả. Không thể nào. Không thể nào. Nguyệt. Nguyệt, chuyện này là sao vậy? Bảo, chuyện bị bắt cóc 3 năm trước, dù tôi giải thích thế nào anh cũng không tin.
Anh ghê tởm tôi. Anh muốn biết sự thật còn gì? Hôm nay tôi sẽ cho anh thấy sự thật. Anh bảo anh phải tin em. Là cô ta. Cô ta là kẻ mưu mô xảo quyệt. Video này là do cô ta dựng nên. Nguyệt, giải thích đi. Có phải em hại Thư không? Bằng chứng rõ ràng ngay trước mắt mà anh vẫn không tin tôi. 3 năm trước, quả nhiên anh chưa bao giờ tin tôi, dù chỉ một lần. Nguyệt, anh xem này, video này lan truyền hết trên mạng rồi. Cảnh sát cũng đã ra thông báo video này là thật đấy. Bây giờ trên mạng ai cũng mắng nhà mình. Kinh ngạc thật. Nữ anh hùng của chúng ta bị vu khống suốt 3 năm. Thằng cặn bã đáng chết, dám ghét bỏ nữ thần của tụi mình. Đúng là mắt mù. Anh Thư tởm thật chứ. Đồ trơ trẽn. Nhà họ Nguyễn đúng là lòng lan dạ sói. Anh ơi, sao anh lại thích loại dơ bẩn như anh Thư chứ? Sao lại thành ra như vậy? Sao Thư lại dơ bẩn đến thế chứ? Sếp bảo vợ hiện tại của anh là cô Thư, đã từng bị nhiều tên bắt cóc xâm hại. Anh có ghét bỏ cô ta không? Sếp bảo cô Nguyệt chính là người năm xưa đã cứu các cô gái bị bắt cóc. Xin hỏi anh đánh mất cô vợ quý giá, nhặt về một cô vợ rẻ rách khác, giờ có hối hận không? Thư, nói cho tôi biết chuyện này là sao. Cô Thư, xin hỏi trong vụ bắt cóc 3 năm trước cô đã bị bao nhiêu người xâm hại? Xin hỏi tại sao cô lại quay ngược lại vu khống cô Nguyệt đã cứu mình? Đừng phỏng vấn nữa. Chính ảo hồ ly tinh mặt dày này phá hoại cuộc hôn nhân của cô Nguyệt. Đồ đàn bà dơ bẩn. Đánh cô ta đi. Đủ rồi, cô ta còn đang mang thai. Mọi người đừng đánh nữa. Lo cho cô ta làm gì? Đánh chết cô ta chẳng phải càng tốt sao? Vừa hay cắt đứt quan hệ với chúng ta, đã làm mất mặt nhà họ Nguyễn. Đúng đó anh. Anh bảo anh phải tin em. Đoạn video đó là cắt ghép. Em thật lòng yêu anh mà. Cả đời em chỉ có mình anh. Đến nước này rồi mà cô còn đổ lỗi cho Nguyệt. Đều tại cô ép cô ấy ra đi. Không phải vậy đâu. Sự thật không phải như vậy. Anh phải tin em. Đứa bé trong bụng em là con ruột của anh mà. Bụng em đau quá. Con trai, ngày mai công ty sẽ ký hợp đồng với tập đoàn Anh Minh. Cậu không mau bỏ con đàn bà dơ bẩn này đi. Đúng đó anh. Đứa con trong bụng chị ta có khi lại là con quan của thằng nào đó. Không phải. Anh bảo đứa bé trong bụng em thực sự là con của anh. Em sẽ không lừa anh như Nguyệt đâu. Câm miệng. Cô không xứng nhắc đến cô ấy. Em... Anh bảo thật ra dự án Quang Minh của tập đoàn Anh Minh cũng là em nhờ họ hàng xa giúp đỡ mới giành được cho anh. Em yêu anh. Em hy sinh vì anh nhiều như vậy. Anh không thể bỏ rơi em được. Dự án Quang Minh là cô dành về cho tôi sao? Đúng vậy. Thư, không ngờ con lại lặng lẽ hy sinh vì thằng Bảo đến thế. Mẹ nghĩ vụ bắt cóc năm đó chắc chắn là có hiểu lầm. Anh à, em đã nói chị dâu không giống loại đàn bà như vậy mà. Hơn nữa chuyện này chưa điều tra rõ ràng. Chúng ta không nên vu oan cho người khác. Được rồi. Trong lễ ký kết ngày mai, em hãy đi cùng anh. Nguyệt, tôi sẽ không để cô có cơ hội quay lại đâu. Anh bảo chỉ có thể là của tôi. Alo, Nguyệt, đừng tưởng làm vậy là anh Bảo sẽ rời xa tôi. Tôi nói cho cô biết, tôi mang thai con của anh ấy. Anh ấy sẽ không bỏ rơi tôi đâu. Vậy càng hay, hai người đừng ly hôn. Tôi chúc hai người đầu bạc răng long. Đến nước này rồi, cô còn nói mấy câu giận dỗi đó à? Được thôi, vậy tôi nói luôn cho cô biết. Anh Bảo đã giành được dự án Quang Minh của tập đoàn Anh Minh. Chờ công ty lên sàn, tôi sẽ trở thành vợ sếp tổng tập đoàn Tinh Tú. Còn cô
Rời xa anh Bảo rồi thì chỉ có thể lang thang ngoài đường. Tôi sống ra sao không cần cô lo. Cô Nguyệt, sếp Minh đợi cô lâu rồi. Anh Anh Minh, lâu quá không gặp. Nghe nói bây giờ anh đã là người nắm quyền của tập đoàn Anh Minh rồi. Dưới sự lãnh đạo của anh, tập đoàn đã vươn lên đứng đầu Nam Giang. Anh giỏi thật đấy. Không, những thứ đó không quan trọng. Quan trọng là em, Nguyệt. Nếu biết trước em lấy anh ta lại có kết cục như vậy thì lúc đó anh không nên để em đi. Anh, em nhớ anh lắm. Anh cũng nhớ em, Nguyệt. 3 năm trước em đột nhiên rời công ty rồi lấy Nguyễn Bảo, không thèm bàn bạc với anh một câu. Giờ thì biết sai rồi chứ. Anh, em biết sai rồi. Em thực sự biết sai rồi. 3 năm trước lấy anh ta là quyết định sai lầm nhất đời em. Thôi được rồi, loại như anh ta không xứng với em, cũng không đáng để em đau lòng. Nguyệt, sau này anh sẽ bảo vệ em. Anh, cảm ơn anh. Nói cảm ơn với anh làm gì? Nghe xa lạ quá. Em mãi mãi là cô gái rực rỡ nhất trong lòng anh. Sau này anh cũng sẽ không để ai bắt nạt em nữa. Anh sẽ hủy hết mọi mối hợp tác với nhà họ Nguyễn. Dự án Quang Minh cũng sẽ cho người dừng lại. Khoan đã, tin quan trọng như vậy tất nhiên phải công bố ở một dịp long trọng hơn. Em muốn bọn họ thấy được hy vọng, rồi lại nếm trải cảm giác mất đi. Như vậy không phải càng thú vị sao? Nghe em hết. Anh đi sắp xếp đây, chắc bố sẽ đến muộn một chút. Vì ở cách đây hơi xa. Tối nay em cứ nghỉ ngơi đi. Sếp Hưng ghé thăm mà không kịp đón tiếp. Không dám. Sếp Bảo đúng là tuổi trẻ tài cao. Chỉ trong 3 năm ngắn ngủi đã biến một công ty nhỏ thành quy mô như bây giờ. E là cả Thành Hà này cũng không tìm được người thứ hai. Anh quá khen rồi. Không biết hôm nay sếp Hưng đến là gì? Tôi nghĩ chắc cậu cũng biết. Dự án Quang Minh của tổng công ty chúng tôi sẽ để Tinh Tú tiếp nhận. Tôi đến đây vừa để chúc mừng, nhân tiện bàn dự hợp tác sau này. Thực ra chuyện này chủ yếu là do vợ tôi nhờ giả quan hệ giúp tôi lấy được dự án. Vợ của sếp Bảo có cả quan hệ trong tổng công ty chúng tôi cơ à. Xin chờ một chút. Sếp Bảo, vậy thì chúng ta sẽ nói chuyện tiếp ở lễ ký kết ngày mai nhé. Anh Bảo, em hầm canh gà cho anh nhớ ăn nhé. Được. Xin lỗi anh, em không biết là có khách. Em đi trước đây, sếp Bảo đây là vợ cậu à. Thư, tiễn sếp Hưng hộ anh. Em... Dân. Sếp Hưng, anh định làm gì vậy? Thư, trước đây khi cô phục vụ tôi còn gọi tôi là anh Hưng. Giờ người cũ không bằng người mới lại gọi là sếp Hưng à? Tôi... Không phải vậy. Thư, cô chỉ là một đứa tiếp viên quán bar, giờ lại biến thành vợ sếp tổng. Tôi không quan tâm cô dùng cách gì mà bám được vào sếp Bảo, nhưng lại lấy danh nghĩa tập đoàn Anh Minh đi lừa lọc khắp nơi, làm xấu thanh danh công ty. Cô có biết hậu quả khi đắc tội tập đoàn Anh Minh không? Cô có biết hậu quả khi đắc tội tập đoàn Anh Minh không? Anh Hưng, em biết sai rồi. Cô cũng không muốn bị đưa vào đồn cảnh sát, làm liên lụy sếp Bảo để mất dự án Quang Minh nhỉ?
Không thể để mất dự án Quang Minh. Nếu lời nói dối của mình bị vạch trần, công ty anh Bảo sẽ phá sản. Anh ấy sẽ hận mình chết mất. Mình không thể mất anh ấy. Em biết nên làm gì rồi. Tập đoàn Anh Minh này không hổ là giàu nhất Nam Giang. Xa hoa quá đi mất. Em vừa nhận được tin, hôm nay cô hai của tập đoàn Anh Minh sẽ đích thân tới dự tiệc. Ý em là cô gái từng rất được ngưỡng mộ ở Nam Giang à. Nghe nói lúc đầu là do cô ấy tiếp quản tập đoàn Anh Minh, nhưng vì tình yêu mà đã từ bỏ khối tài sản hàng trăm nghìn tỷ. Có ý chí như vậy thật sự đáng kính phục. Anh à, em thấy chị Thư cũng rất tốt mà. Nếu không nhờ chị ấy, làm sao chúng ta có được một dự án lớn như vậy? Đúng vậy. Sau này con phải đối xử tốt với Thư. Ai cũng có quá khứ. Con đừng để tâm quá làm gì. Sao thế? Lâu rồi không tham gia những sự kiện như vậy nên căng thẳng à? Yên tâm, anh sẽ luôn ở bên cạnh em cho đến khi em thực sự sẵn sàng. Khi nào em đã sẵn sàng, dù em muốn tiếp quản lại công ty cũng được. Anh à, cảm ơn anh. Anh tốt với em quá. Chỉ cần em mở lời, anh sẵn sàng làm mọi thứ vì em. Cần anh nhắc em bao nhiêu lần nữa đây? Anh không phải anh ruột của em. Chúng ta không có quan hệ máu mủ gì hết. Được rồi, tôi biết rồi. Tôi qua đón ngay. Anh cứ lo việc đi. Em vào trong đợi anh trước. Nhưng mà em thế này, yên tâm đi. Trước đây em nhẫn nhịn là vì còn yêu Bảo. Nhưng bây giờ em và anh ta không còn quan hệ gì nữa rồi. Được, lát anh Bảo Đức qua với em. Nguyệt, hôm nay em đẹp lắm. Chị Thư vì anh Bảo mà vất vả biết bao nhiêu. Cô hai của tập đoàn Anh Minh vừa xinh đẹp vừa giàu có, cũng vì tình yêu mà từ bỏ tất cả. Không như ả khốn nạn Nguyệt kia, ngoài giặt giũ nấu cơm ra thì đúng là một mụ già vô dụng. Đừng nhắc tới con khốn đó với mẹ. Cô hai của tập đoàn Anh Minh sắp đến rồi đấy. Con mà làm quen được với cô ấy thì quá tốt luôn. Chào mừng quý vị đến tham dự lễ ký kết dự án của tập đoàn Anh Minh. Sau đây xin mời vị khách mời đặc biệt của chúng ta xuất hiện. Nguyệt. Chẳng lẽ đây chính là cô hai của tập đoàn Anh Minh, khí chất lạnh lùng cao quý, đẹp như tiên giáng trần. Nguyệt, không thể nào, chị ta chỉ là kẻ bị nhà mình dứt bỏ thôi mà. Bố chị ta phá sản, thân phận thấp hèn, bình thường chỉ biết giặt đồ nấu cơm mà. Không thể nào. Phương, Nguyệt biết anh Bảo sắp ký hợp đồng lớn với tập đoàn Anh Minh. Thấy hối hận vì rời khỏi anh ấy nên cố tình đến đây gây chuyện đó. Thế không được, để con đi đuổi chị ta ra ngoài. Đứng lại. Đây là lễ ký kết hợp đồng của tập đoàn Anh Minh. Bảo vệ làm ăn kiểu gì thế? Loại nghèo rất mồng tơi thế này cũng để lọt vào được. Cô đến được thì tôi cũng đến được. Chị có tư cách gì so với tôi? Rời khỏi anh tôi rồi, chị chỉ là một kẻ nghèo hèn dưới đáy xã hội. Cô Nguyệt, chẳng lẽ cô mạo danh vợ sếp tổng tập đoàn Tinh Tú để trà trộn vào đây à? Nhưng hai người đã công khai ly hôn rồi mà. Bây giờ tôi mới là vợ anh Bảo. Cô làm vậy chẳng hay ho gì đâu. Đúng rồi, chị còn dám mượn danh tiếng nhà họ Nguyễn để lừa gạt khắp nơi à? Nguyệt, chị trơ trẽn quá rồi đó. Phương, im miệng. Nguyệt, dạo này em đi đâu vậy? Anh gọi điện nhắn tin mà em chẳng trả lời gì cả. Trước đây là anh hiểu lầm em. Nếu em nói rõ với anh sớm hơn, chúng ta đã không thành ra như thế này rồi. Nói rõ à? Bảo, lời tôi nói anh đã bao giờ tin chưa? Sếp Bảo, từ nay về sau chúng ta không còn nợ gì nhau nữa. Nếu thật sự muốn dứt khoát với anh
Thì sao em lại tới đây? Nguyệt, đừng tự cho mình thông minh nữa được không? Ai mà chẳng biết. Chị tốn bao nhiêu công sức đến đây cũng chỉ để níu kéo anh tôi thôi mà. Nguyệt, đây không phải là nơi em nên đến. Mau về đi. Có chuyện gì đợi anh ký xong hợp đồng, chúng ta sẽ nói chuyện rõ ràng. Nếu tôi đi thì buổi ký kết này sẽ không thực hiện được đâu. Chị nghĩ mình là ai? Chẳng lẽ chị định nói buổi lễ này là do chị tổ chức, hay chị định nói mình là cô hai tập đoàn Anh Minh? Đúng vậy, chính là tôi. Nguyệt, não chị có vấn đề à? Một mụ già chỉ biết giặt đồ nấu cơm như chị bị nhà chúng tôi dứt bỏ, còn dám giả mạo cô hai của tập đoàn Anh Minh á. Nguyệt, em đừng làm loạn nữa được không? Em không gây rối ở tập đoàn Anh Minh được đâu. Cô Nguyệt, tôi biết cô không cam lòng ly hôn với anh Bảo, nhưng cô lại giả mạo cô hai tập đoàn Anh Minh đến đây gây chuyện. Đợi người của họ đến, cô có muốn chạy cũng không kịp đâu. Ai dám gây chuyện ở đây? Là trợ lý Đức của sếp Minh, tổng giám đốc tập đoàn Anh Minh. Nguyệt, lần này thì bị bắt quả tang rồi nhé. Cô chết chắc rồi. Cậu Đức, cậu đến đúng lúc lắm. Bao giờ sếp Minh đến vậy? Sếp Minh đang tiếp khách quý, phải chờ một lát. Nghe nói có người gây chuyện ở đây. Chuyện gì xảy ra vậy? Chính con đàn bà thấp hèn này dám giả làm cô hai của tập đoàn Anh Minh, làm trò gây sự chú ý, phá rối buổi ký kết. Chị ta bị nhà chúng tôi bỏ. Ôm hận trong lòng, thấy anh tôi sắp ký hợp đồng lớn với sếp Minh nên cố tình chạy đến đây làm loạn. Anh mau đuổi chị ta ra ngoài đi. Cô Nguyệt, Nguyệt, giờ chị muốn chạy cũng vô ích. Chờ mà bị bảo vệ tống cổ ra ngoài đi. Câm miệng. Cô dám đuổi cô Nguyệt ra ngoài sao? Có biết cô ấy là ai không? Cậu Đức, ý cậu là gì vậy? Cô ta chỉ là ả gái già trung niên nghèo kiết xác, bị nhà chúng tôi dứt bỏ thôi mà. Đúng đó anh Đức, bọn tôi là khách quý mà. Sao lại bên giật ả nghèo hèn này? Các người to gan thật đấy, còn dám sỉ nhục cô Nguyệt. Anh Đức, tuy em gái tôi nói hơi quá đáng, nhưng anh cũng không thể tát con bé như vậy. Tôi tát cô ta còn nhẹ đấy. Anh có biết cô Nguyệt, anh Đức? Thôi bỏ đi. Anh bảo cô ta vừa rời khỏi anh đã bám ngay lấy người có máu mặt khác. Cô ta thật sự chẳng xem anh ra gì cả. Nguyệt, chuyện này là sao vậy? Em thực sự theo anh ta? Buông ra. Anh à, anh vẫn còn lưu luyến chị ta sao? Em nghĩ lúc chị ta còn ở với anh đã tằng tiệu với cả trợ lý gì đó của sếp Minh rồi. Nguyệt, cô làm vậy là không chung thủy. Thư, chẳng lẽ cô nghĩ ai cũng là loại lẳng lơ như cô à? Cô đừng có ngậm máu phun người. Tôi chỉ thấy tiếc cho anh Bảo thôi. Nguyệt, sao có thể nói Thư như vậy? Mau xin lỗi cô ấy đi. Chị Thư không giống chị đâu. Chị ấy có chỗ dựa vững chắc, tự lập tự cường, không cần dựa vào đàn ông. Hơn nữa còn giúp anh tôi giành được dự án Quang Minh của tập đoàn Anh Minh. Cô nói gì? Cô ta giúp anh cô lấy được dự án Quang Minh á? Đúng vậy. Thư biết em xuất thân thấp kém, lại hay ghen tị, nên không nói cho em biết chuyện này. Không ngờ em vẫn cứ đố kỵ mà vu oan cho cô ấy. Nguyệt, đừng tưởng chị dụ dỗ được trợ lý Đức là có thể danh giáo. Chị Thư chỉ cần gọi một cú điện thoại là có thể đuổi cổ anh ta khỏi tập đoàn Anh Minh. Hai kẻ đê tiện các người sẽ phải ra đường ăn xin. To gan thật, còn dám sỉ nhục cô Nguyệt. Bây giờ biết sợ rồi chứ gì. Vậy còn không bao quỳ xuống dập đầu xin lỗi bọn tôi đi. Chị dám đánh tôi à? Đánh cô thì sao? Anh ơi, chị ta dám đánh em giữa chốn đông người kìa. Phương, tôi nói cho cô biết, trước kia tôi đã nhẫn nhịn cô đủ rồi. Từ nay về sau, liệu mà giữ mồm giữ miệng đi. Nguyệt, dù gì con bé cũng là em gái anh, sao lại đánh nó trước mặt bao nhiêu người vậy? Anh nói đúng, cô ta là em gái anh, chứ đâu phải em gái tôi. Anh Đức, đi chuẩn bị cho buổi lễ đi. Dân. Sếp bảo tôi khuyên anh nên mở to mắt, nhìn rõ người bên cạnh mình đi. Nguyệt, em bắt đầu với anh ta từ khi nào vậy? Bảo, bao nhiêu năm qua anh vẫn chẳng hề tin lời tôi nói, nhưng với lời Thư nói thì anh lại luôn răm rắp tin theo. Nhưng mà cũng không sao. Chuyện của tôi không cần anh lo. Tôi cũng không cần giải thích với anh. Nguyệt, chẳng lẽ em đã ngoại tình từ lâu rồi sao?
Mụ này bị điên rồi à? Chỗ đó là chỗ ngồi tập đoàn Anh Minh để riêng cho sếp Minh và cô hai. Cô ta ngồi vào chỗ của cô hai, đắc tội với anh Minh. Không chỉ ảnh hưởng đến anh Bảo mà còn ảnh hưởng tới cả dự án của anh Minh. Con khốn này, muốn hại chết cả nhà chúng ta sao? Mau ngăn cô ta lại. Nguyệt, con khốn kia, mau đứng dậy cho tôi. Chị gan to thật đấy. Chị nghĩ chị ngồi được ở đây à? Tôi ngồi đâu? Không cần cô quan tâm. Phương chỉ muốn tốt cho em thôi. Đây không phải là chỗ của em. Mau tránh ra. Chị mở to mắt ra, bà nhìn cho rõ. Chỗ này là vị trí nhà họ Phan, đặc biệt để cho cô hai. Chị mới quyến rũ được một tay trợ lý quèn để dám làm càng như vậy. Đắc tội với cô hai nhà họ Phan thì không ai cứu nổi cô đâu. Tôi nói lại lần nữa, chuyện của tôi không cần cô xen vào. Chỗ này chính là chỗ ngồi của tôi. Nhà chị không có gương thì cũng phải có nước tiểu chứ. Mời chị soi lại bản thân cho kỹ đi. Cái loại qua tàn nhụy rửa như chị có chỗ nào sánh được với cô hai? Tôi qua tàn nhụy rửa hả? Đúng vậy. Đừng tưởng thuê được bộ quần áo lẻn vào được đây. Quyến rũ được một gã trợ lý quèn là tưởng mình cao sang lắm. Tôi nói cho chị biết, đừng mơ mộng nữa. Chị còn không bằng một cọng tóc của chị Thư nhà tôi, chứ đừng nói đến cô hai. Đúng thế. Cô ta mà là cô hai của tập đoàn Anh Minh thì hôm nay tôi sẽ đâm đầu chết ở đây. Nguyệt, chúng tôi cũng chỉ muốn tốt cho cô thôi. Cô nên đi đi thì hơn. Loại người bẩn thỉu như cô không xứng đứng ở đây. Tôi bẩn thỉu so với các người, tôi vẫn còn kém xa. Cô sử dụng tôi thế nào cũng được, nhưng xin đừng phá hỏng buổi lễ ký kết, làm hỏng chuyện của anh Bảo. Nguyệt, giờ vợ anh là Thư. Em đừng gây rối nữa được không? Tôi không hề gây rối, mà là các người yên phận đi, đừng kiếm chuyện nữa. Nguyệt, anh biết em đến đây là vì anh. Em có tình chọc tức anh nên mới đi thân mật với người khác. Có chuyện gì để về nhà rồi nói được không? Đây là lễ ký kết của tập đoàn Anh Minh. Em đừng phá ngang chuyện của anh được không? Nguyệt, với nhà họ Nguyễn 3 năm, anh trai tôi đã hết lòng che chở chị, nói gì cũng nghe. Bây giờ chị lại báo đáp như thế à? Che chở tôi à? Cái kiểu che chở cô nói là phản bội tôi và bao nuôi tình nhân suốt 3 năm hả? Cô Nguyệt, tôi biết cô hận tôi. Cô tức giận thế nào thì cứ trút lên tôi đi. Đừng làm khó anh Bảo nữa. Thư, có anh ở đây, em không cần phải xin lỗi. Nhưng em chỉ mong cô Nguyệt có thể nguôi giận. Đừng làm khó anh nữa. Cô đánh tôi, mắng tôi đều được. Tôi tuyệt đối sẽ không dám đánh trả. Anh Bảo, anh cũng nói vài lời tốt đẹp đi. Cô ấy làm ầm ĩ nãy giờ, anh chưa đuổi ra ngoài đã là nể mặt lắm rồi. Cô Nguyệt, cô ấy giữ thể diện cho anh Bảo đi. Có chuyện gì chúng ta ra ngoài nói. Buông tay tôi ra. Nguyệt, Nguyệt, cô thấy rồi chứ. Người anh Bảo quan tâm nhất vẫn là tôi và đứa bé của anh ấy. Còn cô chỉ là đàn bà dơ bẩn không ai thèm. Đi chết đi. Chị Nguyệt, có chuyện gì cứ trút lên tôi. Chị đánh tôi, mắng tôi đều được. Sao cô ta dám đánh mình chứ? Thư, Nguyệt, cô dám đánh Thư trước mặt tôi. Cô điên rồi sao? Tôi chưa từng thấy loại yêu cầu nào vô lý như vậy. Cuộc đời tôi ghét nhất là cái kẻ thứ ba phá hoại gia đình người khác. Nguyệt, rốt cuộc cô muốn làm gì? Nguyệt, chị điên rồi sao? Dám công khai sỉ nhục chị dâu tôi. Cô Nguyệt, tôi biết cô hận tôi, nhưng mà cô cũng không thể hủy hoại công việc của anh Bảo được. Còn khốn, con trai tôi đúng là mù mắt. Đến 3 năm trước mới cưới cô. Đúng là anh ta mù mắt rồi. Dù đã xem được đoạn video hiện trường 3 năm trước, anh ta vẫn chọn tin tưởng ả đàn bà này. Nguyệt, cô khiến tôi quá thất vọng. Thư hiền lành tốt bụng, sao cô cứ nhắm vào cô ấy mãi vậy? Chuyện sai lầm cô từng gây ra tôi đều có thể bỏ qua được, nhưng hôm nay cô phải xin lỗi cô ấy. Bảo, điều tôi hối hận nhất trong đời này là đã lấy anh. Việc đúng đắn nhất tôi từng làm là rời khỏi anh. Được lắm Nguyệt, chị đúng là coi trời bằng dung. Chị có biết mối quan hệ và chỗ dựa của chị Thư không? Chị Thư, chị đừng bao dung với ả khốn này nữa. Bao gọi người của tập đoàn Anh Minh tới dạy dỗ chị ta đi. Ai vậy?
Ai dám gây sự trên địa bàn của tôi hả? Ai dám gây sự trên địa bàn của tôi hả? Nguyệt, người của tập đoàn Anh Binh đến rồi, để xem hôm nay chị sẽ chết thế nào. Thư, mặt cô bị sao vậy? Ai bắt nạt cô? Đây là sếp Hưng, tổng phụ trách dự án Quang Minh mà. Chẳng lẽ họ hàng xa của Thư là anh ta? Sếp Hưng là đàn bà đê tiện này. Chị ta không chỉ giả làm cô hai, mà còn ngồi vào chỗ ngồi của cô ấy. Chị Thư tốt bụng nhắc nhở, mà chị ta lại đánh chị Thư, còn phá hỏng buổi lễ ký kết của chúng ta. Cái gì cơ? Tôi và Thư qua lại thân thiết, tôi nể mặt cô ấy mới giao dự án Quang Minh cho sếp Bảo. Ai dám bắt nạt cô ấy, tức là tát vào mặt tôi. Nhưng tôi nghe nói dự án Quang Minh có số vốn rất lớn, chỉ có sếp Minh mới có quyền quyết định. Nguyệt, không được vô lễ. Sếp Hưng là tổng giám đốc chi nhánh Thành Hà của tập đoàn Anh Minh, tổng phụ trách dự án Quang Minh. Sao người này trông giống cô hai vậy? Cô cũng xinh đấy. Bảo sao dám mạo danh cô hai tới đây gây rối. Nhưng cô có biết sếp Minh đã hoàn toàn ủy quyền cho cô hai việc ký kết hôm nay. Cô đắc tội với cô hai, tức là đắc tội với cả tập đoàn Anh Minh. Nguyệt, chúng tôi đã cho cô cơ hội, nhưng cô không biết ăn năn. Giờ sếp Hưng đến rồi, dù là trợ lý Đức cũng không bảo vệ được cô nữa. Nguyệt, chúng tôi đã cho cô cơ hội, là tự cô không biết trân trọng. Tôi đã đánh giá cô quá thấp rồi. Không ngờ cô còn quyến rũ cả người ở công ty tôi. Nhưng đáng tiếc là anh ta không đấu được với tôi đâu. Giỏi lắm Nguyệt. Trước mặt sếp Hưng mà dám ăn nói ngông cuồng. Chị thực sự nghĩ mình là cô hai sao? Đúng là không sợ chết. Nguyệt, mau quỳ xuống xin lỗi sếp Hưng. Sếp Hưng rộng lượng chắc chắn sẽ tha cho cô. Tha cho tôi á? Phải là anh ta quỳ xuống cầu xin tôi tha thứ mới đúng. Cô có ý gì? Anh được cô hai của tập đoàn Anh Minh chỉ định phụ trách công việc, không lo làm việc cho tốt, lại còn lạm quyền, đi khắp nơi làm hỏng danh tiếng của tập đoàn Anh Minh. Anh nghĩ nếu cô hai biết chuyện, liệu có tha cho anh không? Cô mà cũng xứng chỉ trỏ ra lệnh cho tôi à? Cho dù là cô hai thì cũng sẽ tin lời tôi nói. Cô là cái thái gì chứ? Anh tên Lê Hưng đúng không? Tôi nhớ anh rồi. Từ giờ trở đi cút khỏi tập đoàn Anh Minh cho tôi. Tôi khinh, cô mà cũng dám bảo tôi cút đi á? Chị đã bị nhà chúng tôi đuổi đi rồi, giờ chị chẳng có gì hết, mà còn dám mạnh miệng nói năng bố láo trước mặt sếp Hưng. Nguyệt, cô thực sự quyết tâm muốn làm tôi bẻ mặt, muốn phá hủy kế hoạch của tôi à? Buông tay ra. Ghê tởm. Được thôi, cô đã không biết điều thì đừng trách tôi không xin giúp cô. Nguyệt, sếp Hưng là người phụ trách dự án này. Cô làm nhục anh ấy là làm nhục cậu cả và cô hai của tập đoàn. Tay trợ lý Đức đó không giúp được gì đâu. Giờ người của tập đoàn Anh Minh đều ngạo mạn thế à? Ai cũng dám tự nhận là người đại diện cho nhà họ Phan. Khi sếp Minh và cô hai không có mặt, tôi có quyền lên tiếng thay mặt nhà họ Phan. Cô nhiều lần gây rối đánh người của tôi. Hôm nay tôi sẽ thay cô hai trừng trị cô trước. Người đâu? Để xem ai dám. Hôm nay ai dám động đến tôi thì sau này kẻ đó sẽ không còn chỗ dung thân ở Nam Giang này. Đủ rồi. Nguyệt, chúng ta đã bên nhau 3 năm. Cô nhất định phải gây rối ở đây sao? Cô không thể nghĩ cho tôi dù chỉ một lần à? Anh nói tôi chưa từng nghĩ cho anh sao? Nếu không nhờ tôi thì một tay giám đốc nhà máy như anh làm sao có được công ty như bây giờ? Nếu không có tôi, dự án Quang Minh cũng đã chẳng tới tay anh. Tất cả những điều đó là nhờ tôi mà có. Mọi thứ là do tôi tự mình giành lấy. Dự án Lê Minh là do Thư xin cho tôi. Nguyệt, cô không biết xấu hổ à? Cô không biết xấu hổ à? Sếp Hưng, giao cô ta cho tôi đi. Nguyệt, tôi đã cho cô cơ hội rồi. Tất cả là do cô tự chuốc lấy. Người đâu? Đưa cô ta đi. Nguyệt, anh bảo về dự án với tập đoàn Anh Minh đều là của tôi. Muốn trách thì hãy trách địa vị cô quá kém. Dừng tay. Dừng tay. Nguyệt, không sao chứ? Đây là cậu cả nhà họ Phan, người đứng đầu tập đoàn Anh Minh, Phan Tuấn Minh.
Lê Hưng, tôi giao dự án Quang Minh cho anh, mà anh xử lý kiểu này đấy à? Sếp Minh, tôi... Tiêu rồi, sếp Minh nổi giận rồi. Chúng ta bị con khốn này liên lụy rồi. Sếp Minh, chuyện này thật ra không liên quan đến sếp Hưng lắm đâu. Là do có người giả mạo cô hai cố tình gây rối. Anh tôi đang định bắt kẻ gây rối này rồi. Sếp Minh, là lỗi của tôi. Là do tôi không quản lý tốt, ả vợ cũ đã bị tôi đuổi ra khỏi nhà. Ý anh là người gây rối là cô ấy sao? Sếp Minh, là lỗi của tôi. Trước khi cậu đến, tôi đã không xử lý dứt điểm cô ta, để cô ta đến gây rối. Buổi lễ ký kết còn chỉ trích tập đoàn Anh Minh. Thế à? Cô ấy chỉ trích thế nào? Cô ta lấy danh nghĩa tập đoàn Anh Minh và nhà họ Phan đi lừa gạt khắp nơi, nói xấu bôi nhọ người phụ trách dự án là tôi. Còn ngang nhiên nói tôi mà dám động vào cô ta thì sẽ đuổi tôi ra khỏi tập đoàn, khiến tôi không thể sống nổi ở Nam Giang này. Sếp Minh, cô ta đang tát vào mặt cậu đấy. Cô ấy nói vậy thật à? Hoàn toàn đúng sự thật. Cô ta nghĩ mình là ai chứ? Chẳng qua chỉ là một ả đàn bà bị nhà họ Nguyễn đuổi đi, lại còn dám kêu căng ngạo mạn. Sếp Minh, chúng tôi đều có thể làm chứng. Đúng vậy, sếp Minh, cậu không cần để mặt nhà chúng tôi. Cô ta đã không còn chút quan hệ nào với con tôi nữa. Cậu có việc trừng phạt cô ta thật nghiêm vào. Nguyệt, sếp Minh tức giận rồi. Lần này cô chết chắc rồi. Không ai có thể cứu nổi cô đâu. Cô Nguyệt bảo anh cút đi. Vậy sao cậu không mau cút đi? Sếp Minh, cậu đùa tôi đấy à? Tôi bảo anh cút khỏi Anh Minh, đồng thời cấm cửa khỏi Nam Giang. Dẫn đi. Tôi sai rồi sếp Minh. Sếp Minh, tôi sai rồi mà. Chuyện gì vậy trời? Sao sếp Minh lại giải vây giúp Nguyệt vậy? Không sao đâu. Có khi sếp Minh thấy nhân viên cư xử tệ với khách. Với lại mình còn có chị Thư mà, chị ấy quen người của anh Minh, còn giúp anh con lấy được dự án. Biết đâu sếp Minh cũng quen chị Thư. Đúng rồi. Sao Trần Tú lại bị bắt? Rốt cuộc Nguyệt là ai? Sếp Minh, chuyện hồi nãy là vậy này. Là con đàn bà bị nhà tôi đuổi đi này, cố tình gây sự để phá hoại mối làm ăn giữa anh với nhà tôi. Đúng đó sếp Minh. Anh nhất định phải phạt con nhỏ độc ác xấu xa này thật mạnh vào. Xấu xa? Độc ác à? Cô nói các cô đấy à? Chính mấy người suốt ngày gây khó dễ nhắm vào Nguyệt đúng không? Sếp Minh, anh đừng nghe chị ta nói bậy. Nhà chị ta phá sản, còn mơ tưởng tài sản của anh tôi. Cái thứ lẳng lơ như chị ta luôn đi dụ dỗ đàn ông. Anh tôi biết rồi mới đuổi ra khỏi nhà đó. Tôi hiểu rồi. Nguyệt, chị không chỉ quyến rũ trợ lý Tôn mà còn lừa luôn cả sếp Minh. Nguyệt, cô dám đụng tới sếp Minh à? Chán sống hả? Tôi đã cho cô tiền, sao còn đi khắp nơi quyến rũ đàn ông vậy? Cô cô đơn tới vậy hả? Thiếu đàn ông tới vậy sao? Anh nói tôi dụ dỗ đàn ông mà. Sự thật rành rành ra đó. Cô còn chối được nữa hả? Cô xuất thân hèn mọn, không có gì trong tay. Nếu không bán thân thì sao quen được trợ lý Đức? Làm sao bám được sếp Minh? Nói mình là cô hai thì sao phải tự lừa mình lừa người? Sao phải nói dối suốt? Bảo, anh im đi. Sếp Bảo, kết hôn 3 năm mà anh chẳng tin vợ mình chút nào. Anh không xứng với cô ấy. Buổi lễ ký kết hôm nay, cô ấy muốn sao thì cứ làm vậy. Dự án 100 tỷ cũng để cho cô ấy, vì cô ấy chính là người của anh Minh. Vì cô ấy chính là người của anh Minh. Không thể nào. Sếp Minh, chắc chắn anh nhầm rồi. Cô ta xuất thân thấp hèn, ở nhà tôi 3 năm chẳng biết làm gì ngoài nấu cơm giặt đồ. Dự án quan trọng vậy không thể giao cho cô ta được. Cô còn dám mở miệng xúc phạm Nguyệt nữa hả? Nguyệt, cô làm tới mức này chỉ để chọc giận tôi à? Cô ấy ở nhà các người 3 năm đã làm quá nhiều việc rồi. Những gì cô ấy đang làm chỉ là vì bản thân thôi. Nguyệt, cô thân với sếp Minh như vậy mà sao trước giờ chưa từng nghe cô nhắc tới? Anh có từng hiểu tôi hay quan tâm gia đình tôi chưa? Những gì tôi nói anh có tin không? Trong lòng anh, tôi chỉ là người đàn bà dơ bẩn cho anh giẫm đạp. Dù thế nào cũng không bằng anh Thư với đứa con trong bụng cô ta, đúng không?
Xin lỗi, anh sai rồi. Đợi mình về, anh sẽ giải thích kỹ với em. Giờ lo chuyện ký hợp đồng đã. Em thân với sếp Minh như vậy. Dự án tiền tỷ này do em phụ trách. Chúng ta mau ký hợp đồng đi. Đúng đó chị Nguyệt. Chị cũng biết anh Bảo đã tốn bao công sức cho dự án này rồi mà. Chị mau ký cho anh ấy đi. Nguyệt à, trước giờ con luôn hiểu chuyện biết nghĩ mà. Con sẽ không làm khó Bảo đâu. Đúng không, Nguyệt? Ký xong hợp đồng, anh nhất định sẽ bù đắp cho em gấp bội. Chị Nguyệt, tôi biết trong lòng chị vẫn còn anh Bảo. Tôi có thể nhường anh ấy cho chị. Chỉ cần lấy được dự án. Chị muốn tôi làm gì cũng được. Chị Thư, chị không cần nhượng bộ nhiều như vậy đâu. Dù sao trong bụng chị còn đang mang con của anh em mà. Không sao đâu. Chỉ cần lấy được dự án thì muốn chị làm gì cũng được. Mọi người, lễ ký kết dự án Quang Minh chính thức bắt đầu. Tôi tuyên bố toàn bộ lễ ký kết hôm nay bị hủy bỏ. Bị hủy bỏ. Từ hôm nay, tập đoàn Anh Minh chấm dứt mọi hợp tác với Tinh Tú. Nguyệt, sao lại hủy hợp đồng? Chẳng lẽ em còn giận? Còn gây sự à? Gây sự à? Bảo, tới giờ này anh vẫn không tin lời tôi nói. Chị Nguyệt, nếu vì tôi mà chị giận anh Bảo và hủy luôn lễ ký kết, vậy thì bây giờ tôi có thể xin lỗi chị. Tôi cầu xin chị, đừng hủy lễ ký kết này. Mất dự án này rồi, công ty anh Bảo sẽ phá sản và mất cơ hội niêm yết. Ôi sếp Minh, không hủy dự án này được đâu. Đúng đó sếp Minh, sao lại để con khốn đó nói bậy nói bạ? Anh mau kéo nó xuống đi. Xem ra bài học tôi dạy vẫn chưa đủ nặng nhỉ. Quyết định của Nguyệt cũng là quyết định của tôi. Lễ ký kết dự án Quang Minh sẽ bị hủy bỏ. Cô Nguyệt này dữ thật. Không ngờ cô ấy có quyền quyết định dự án tiền tỷ của anh Minh. Không lẽ cô ấy thực sự là cô hai nhà họ Phan? Còn mấy người nữa, cút xa ra cho tôi. Về sau đừng bao giờ xuất hiện trước mặt Nguyệt nữa. Nguyệt, mình về nhà thôi. Bố con đang đợi kìa. Vâng. Con à, mất hợp đồng với anh Minh và cả dự án Quang Minh. Khoản nợ của công ty phải làm sao đây? Nguyệt, em đừng gây sự nữa được không? Tinh Tú thật sự rất cần dự án Quang Minh. Thì sao? Liên quan gì tới tôi? Cút xa ra. Nguyệt không muốn thấy anh nữa. Sếp Minh, Nguyệt là vợ tôi. Chúng tôi mâu thuẫn xíu thôi. Hơn nữa quỹ hợp tác gì, một người phụ nữ đã có chồng thì không đáng đâu. Sếp Bảo, anh nói tôi là phụ nữ có chồng mà. Anh quên rồi sao? 3 năm nay chúng ta chưa hề đăng ký kết hôn. 3 năm nay mỗi lần tôi muốn đi đăng ký với anh đều lấy đủ lý do để từ chối. Giờ nghĩ lại, tôi còn phải cảm ơn anh. Nhưng mình tổ chức đám cưới rồi mà. Anh chưa đồng ý để em đi thì mình vẫn là vợ chồng. Sếp Bảo mặt dày thật. Bây giờ Nguyệt không còn là vợ anh nữa, nên làm ơn đừng làm phiền cô ấy nữa. Nếu không, đừng trách tôi không khách sáo. Chị Nguyệt, thủ đoạn của chị cao tay thật. Làm sếp Minh mê mệt chị tới mức bên chị dữ vậy. Nguyệt, anh không đồng ý ly hôn. Em không được đi với người đàn ông khác. Có gì về nhà mình nói, được không? Anh nói đúng. Tôi nên về nhà rồi. Mình đi thôi. Chị Thư, chị có người thân quen sếp Minh mà. Dự án của anh em cũng là nhờ anh ấy giúp mà. Chị nhờ người thân nói giúp nhà em vài câu đi. Đúng đó Thư, cháu mau nhờ người thân nói đỡ với sếp Minh một tiếng đi. Công ty thằng Bảo không thể mất hợp đồng này được. Nói thẳng với các người, hợp đồng 100 tỷ này là tôi nể mặt Nguyệt nên mới cho các người, chứ không liên quan tới ai hết.
Vì Nguyệt ư? Không cần nói nhiều, em không muốn thấy anh ta nữa. Nguyệt, anh không biết dự án này là do em giúp. Sao em không nói sớm với anh? Nếu không thì chúng ta đã chẳng thành ra như vậy rồi. Bảo, tôi đã nói với anh rồi, nhưng anh có tin tôi chưa? Nguyệt, nếu chị còn chút tự trọng thì tự giác cút khỏi nhà tôi đi. Cô đuổi tôi à? Nếu không nhờ anh tôi giúp đỡ, tập đoàn Tinh Tú sao được như hôm nay? Nếu không nhờ anh tôi, anh Bảo làm sao lấy được dự án Quang Minh? Chị ăn sung mặc sướng mãi, lú cả đầu à. Những năm qua, nhà chị phá sản. Chị ở nhà chúng tôi, ăn của chúng tôi, mặc đồ của chúng tôi, dùng đồ chúng tôi. Cả nhà chúng tôi còn phải nhịn cái thứ dơ bẩn như chị. Giờ chị hay rồi, lật mặt nhanh thật đấy. Con khốn này, chị biết xấu hổ không? Cô dám đánh tôi? Nguyệt, cô có thể đừng gây chuyện nữa được không? Đủ rồi. Nguyệt, 3 năm bên nhau rồi, em nhất định phải gây rối lúc này sao? Em không thể nghĩ cho anh dù chỉ một lần à? Anh nói tôi chưa từng nghĩ cho anh à? Nếu không nhờ tôi thì anh chỉ là một quản lý xưởng, làm gì có được công ty như bây giờ. Nếu không nhờ tôi, dự án Quang Minh cũng chẳng liên quan gì tới anh hết. Tất cả mọi thứ đều là nhờ tôi. Tất cả là tôi tự giành lấy. Dự án Quang Minh là Thư năn nỉ giúp tôi. Nguyệt, cô có biết xấu hổ không? Cô có biết xấu hổ không? Đi thôi. Nguyệt, đừng đi. Nguyệt, 3 năm nay nhà thằng Bảo bắt nạt em như vậy à? Chuyện này không thể bỏ qua. Anh sẽ khiến nhà chúng biến mất khỏi thành phố này. Anh à, không cần đâu. Mất đi sự giúp đỡ của anh, tập đoàn Tinh Tú cũng sớm phá sản thôi. Mình không cần tự làm bẩn tay. Nguyệt, hãy quên hắn đi. Về sau để anh bảo vệ em. Anh nói gì vậy? Em có tay có chân, tự lo được cho mình. Anh nhìn chị ta đi. Chị ta không hề để anh vào mắt. Ngay trước mặt anh, chị ta còn bỏ đi với thằng khác. Đủ rồi Phương. Nếu trong buổi tiệc em không liên tục sỉ nhục cô ấy thì cô ấy đâu có giận như vậy. Còn cô nữa, tốt nhất cô giải thích cho tôi biết, sao sếp mình nói dự án không liên quan đến cô? Nói đi chứ. Không lẽ cô vẫn còn gạt tôi? Con à, con khốn kia đang lừa con đó. Anh Thư, chúng tôi bị cô hại chết rồi. Đúng rồi, chị ta chỉ là một kẻ làm tiếp viên ở bar. Làm gì có thân thích nào quen sếp Minh chứ. Thiệt cho nhà tôi, tin chị như vậy, chị lại gạt tụi tôi. Anh Bảo, em không cố ý gạt anh. Tại vì em quá yêu anh, em muốn được ở bên anh. Anh nhất định sẽ tha thứ cho em đúng không? Tha thứ cho cô à? Nguyệt giúp tôi lấy được hợp đồng 100 tỷ, tất cả vì cô mà tôi mất trắng. Cô kêu tôi tha thứ cho cô thế nào? Đúng, tất cả là lỗi của em. Là em gạt anh. Nhưng em chỉ muốn ở bên anh thôi mà. Em không giống Nguyệt. Chị ta ong bướm bên ngoài, còn cắm sừng anh nữa. Em thấy phí cho anh, nên mới mong anh sớm ly hôn. Cô còn cãi à? Còn bôi nhọ Nguyệt à? Không có. Lúc em còn hát ở quán bar, em thấy chị ta lên giường với người đàn ông khác. Cô nói gì? Em chỉ sợ ảnh hưởng công việc của anh, nên không dám nói. Với lại sếp Minh có địa vị cao quý, chắc chắn hắn sẽ không thích loại dơ bẩn như Nguyệt đâu. Hắn chỉ chơi đùa thôi. Đợi mấy ngày nữa chơi chán rồi sẽ giúp chị ta. Không có Nguyệt, dự án vẫn sẽ là của anh mà, anh Bảo. Đúng đó, chị Thư nói đúng. Nguyệt lừa được nhất thời, chứ không lừa được cả đời đâu. Đến lúc sếp Minh phát hiện ra bộ mặt thật của chị ta, tự nhiên sẽ bỏ chị ta thôi. Đúng vậy, loại đàn bà độc địa như Nguyệt sẽ không có kết cục tốt. Anh Bảo, nếu trong lòng anh vẫn còn có Nguyệt, anh cứ bỏ mẹ con em, quay lại với Nguyệt đi.
Em sẽ không bám riết anh như cô ta đâu. Chỉ cần sau này anh rảnh về thăm mẹ con em là được rồi. Bụng của em. Bụng em làm sao? Em biết mà, anh vẫn còn quan tâm em. Chuyện hôm nay cũng không thể trách em hết được. Là Nguyệt lẳng lơ, còn trách tôi phản bội. Cô ta còn không chừa mặt mũi, phá luôn vụ hợp tác. Tôi sẽ không để cô ta toại nguyện đâu. Bố. Con gái, cuối cùng bố cũng gặp được con. Bố nhớ con muốn chết. Lại đây, để bố nhìn kỹ xem. Nguyệt à, bố đã biết hết chuyện con với thằng Bảo. 3 năm nay, con chịu khổ nhiều rồi. Lũ khốn nhà đó dám tệ bạc với con gái rượu của bố. Vô lý thật. Bố, không cần tức mấy người đó đâu. Con đã cắt đứt quan hệ với họ rồi. Bố nuôi. Chuyện xảy ra ở lễ ký kết sắp truyền ra ngoài rồi. Tới lúc đó sẽ không còn ai dám hợp tác với Tinh Tú nữa. Minh, làm tốt lắm. Con gái, con đã quay về rồi. Muốn đi đâu thì cứ đi xả stress đi. Hay là về đảo riêng của bố, nghỉ dưỡng một chuyến. Bố, 3 năm qua con hy sinh tất cả vì Nguyễn Bảo, còn mất luôn công việc. Giờ đây con chỉ muốn sống là chính mình. Nguyệt, chỉ cần em chịu quay lại công ty, chức tổng giám đốc Anh Minh là của em. Không, tập đoàn Anh Minh có ngày hôm nay là nhờ anh lãnh đạo. Em không có tư cách nhận. Em muốn dựa vào chính sức mình, làm tốt dự án Quang Minh mà anh giao cho. Được, nghe lời em. Em yên tâm, đứa bé không sao cả. Sếp bảo tập đoàn Nam Hải vừa tuyên bố chấm dứt hợp tác với chúng ta. Không có kỹ thuật của họ, dây chuyền sản xuất sẽ phải dừng lại. Tôi biết rồi. Tôi bảo cậu theo dõi tình hình bên Anh Minh. Thế nào rồi? Có tin tức Anh Minh tuyên bố sẽ tổ chức hội nghị đầu tư ở khách sạn Hải Sơn, chọn lại đối tác cho dự án Quang Minh. Thời gian là 1 tháng sau. Được. Xem ra sếp Minh chán Nguyệt rồi. Chỉ cần chúng ta chân thành đến gặp, nhất định sẽ giành được dự án. Anh về công ty trước, em tự về đi. Còn khốn, lần này tôi bị cô hại thê thảm, cấm lên tiếng đi theo tôi. Tất cả là tại cô, nên tôi bị anh Minh đuổi việc. Đối thủ cạnh tranh cũng tranh thủ dầu đổ bìm leo. Giờ cả Nam Giang không còn chỗ cho tôi dung thân. Sếp Tú, tôi xin anh tha cho tôi cũng là người bị hại. Tôi đâu biết Nguyệt lại bám được sếp Minh đâu. Tôi thành ra như vậy cũng là tại cô. Cô bảo tôi tha cho cô. Sếp Tú, công ty chồng tôi cũng bị Nguyệt hại phá sản. Nguyệt mới là kẻ thù chung của chúng ta. Chỉ cần lật đổ cô ta, anh sẽ được trở lại Anh Minh. Công ty chồng tôi cũng sẽ được cứu. Nguyệt à, cô định làm gì? Ý hay đó. Lần này tôi nhất định sẽ hành cô ta ra bả. Nhưng mà trước khi trả thù Nguyệt, cô phải dập lửa giúp tôi đã. Anh Thư, cô luôn nói yêu Bảo, làm mọi thứ vì anh ta, mà lúc ngủ với trai lạ lại chẳng hề do dự. Cái thai trong bụng tôi chứng giám cho tình yêu tôi dành cho anh ấy. Tôi có thể ngủ với người khác, nhưng mang thai con người ta là chuyện không bao giờ. Anh cũng không ngoại lệ. Cô có đồng minh tốt như cô, lần này nhất định chúng ta sẽ khiến Nguyệt thân bại danh liệt, bị người đời khinh rẻ. Nguyệt, quen chưa? Ừ. Sao họ lại đến đây? Phương, lần này nói năng cho đàng hoàng, đừng như lần trước nữa. Biết rồi anh, lần này em nhất định sẽ thể hiện tốt. Anh cho người đuổi họ đi. Không cần, em sẽ không cho hắn dự án Quang Minh. Được, vậy em chuẩn bị đi. Hội nghị đầu tư tối nay giao cho em. Ừ. Nguyệt, cô đúng là âm hồn bất tán.
Ở hội nghị lần này tôi tuyệt đối không để cô phá chuyện tốt của anh Bảo. Tôi phải khiến cô thân bại danh liệt. Anh Bảo à, em hơi khó chịu, em đi vệ sinh chút. Sếp Minh, tôi đã nói đừng xuất hiện trước mặt tôi, càng đừng quấy rầy Nguyệt mà. Sếp Minh, Nguyệt là vợ tôi hiểu rõ cô ấy. Lần ký kết trước, anh bị lừa rồi. Đúng đó, đã 1 tháng rồi, chắc sếp Minh cũng thấy rõ bản chất cô ta và đuổi đi rồi chứ. Bảo à, anh luôn miệng nói hiểu Nguyệt. Anh hiểu cái gì chứ? Nhà cô ta phá sản, chẳng có gì trong tay, bình thường trông có vẻ ngoan, thực ra cứ đi dè dãn đàn ông. Tôi phát hiện rồi đuổi cổ ra khỏi nhà, giờ chỉ dựa hơi đàn ông để giữ thể diện thôi. Sếp Minh, loại đàn bà như vậy không xứng với anh. Bảo, anh đúng là mù thật rồi. Sếp Minh nói đúng, tôi đúng là mù thật, nên mới coi trọng cô ta. Con nhỏ này sao còn ở cạnh sếp Minh vậy? Nguyệt, sao em lại ở đây? Cô ấy là quản lý chính của hội nghị đầu tư lần này. Anh nói xem, sao cô ấy lại ở đây? Nguyệt, em là quản lý chính của hội nghị đầu tư, sao không nói với anh? Vừa nãy là anh hiểu lầm em. Em đừng nghĩ nhiều nha. Bảo, thì ra trước nay trong lòng anh, tôi chỉ là loại người như vậy. Tôi sẽ không cho anh dự án quang minh. Nguyệt, Nguyệt, đừng trách anh. Bảo cứ dây dưa với em. Chỉ còn cách này mới khiến em thực sự hết hy vọng với anh ta. Sếp Minh, loại đàn bà như vậy anh còn giữ bên cạnh. Với thân phận đó, anh không sợ người ta dị nghị, ảnh hưởng tới danh tiếng của anh Minh sao? Ảnh hưởng danh tiếng tập đoàn. Bảo, 3 năm trước nếu cô ấy không buông bỏ tất cả vì người mình yêu, thì giờ chức tổng giám đốc anh Minh đã là của cô ấy rồi. Sếp Minh, ý anh là sao? Nguyệt, không ngờ cô vẫn bám được sếp Minh. Thủ đoạn của cô đúng là cao tay đó. Thủ đoạn của tôi có cao cũng không bằng cô đâu. Dù bắt cóc 3 năm trước đã bị bôi đen tới mức đó, vậy mà Bảo vẫn giữ cô bên mình. Đám video trên mạng chính là cô tung ra. Chính cô phá hoại tình cảm của tôi và anh Bảo, còn khiến tôi suýt bị đuổi đi. Tôi hiểu rồi, trong lòng cô vẫn còn vương vấn Bảo. Tôi vương vấn hắn toan tính của cô. Tôi nhìn một cái là biết. Cái loại không biết xấu hổ như cô, cứ như con chó định bợ. Anh Bảo đi đâu, cô bám theo đó. Tôi nói cho cô biết, trong lòng Bảo chỉ có tôi. Anh ấy tuyệt đối sẽ không quay lại với kẻ khốn nạn như cô đâu. Đồ khốn, cô dám đánh tôi. Tôi đánh cô thì sao? Quản cho kỹ cái miệng thối của cô, không thì sau này gặp cô lần nào tôi đánh lần đó. Nguyệt, cái bạt tai này tôi sẽ bắt cô phải trả giá. Vậy hả? Còn khốn, cuối cùng cũng rơi vào tay tao. Yên tâm, anh Tú đây sẽ chiều chuộng mày, vì cái ơn mày khiến tao bị đuổi khỏi anh Minh. Trần Tú, mấy người muốn làm gì? Cô thích quyến rũ đàn ông còn gì? Tôi đang giúp cô đấy. Đàn ông tôi đưa thẳng tới giường cô rồi. Anh Tú rất sung sức đó. Từ từ mà hưởng nha. Thư, đồ khốn. Anh Tú, giao người cho anh đó. Tôi đi kêu người tới. Hôm nay là hội nghị đầu tư của anh Minh. Nếu để người ta biết cô đang lên giường với người đàn ông khác, tôi rất mong thấy vẻ mặt của anh Bảo và sếp Minh khi nhìn thấy. Thư, đồ khốn. Mày cứ la đi,
Lạc hãng cổ cũng vô dụng thôi. Đừng mà Tú. Tú, anh tránh ra. Khó chịu quá. Nóng quá. Chúng bỏ thuốc mình rồi. Hôm nay tao phải cho mày thân bại danh liệt. Tránh ra. Tôi là cô hai nhà họ Phan. Tránh ra. Mày là cô hai nhà họ Phan thì tao là Phan Tuấn Minh đây. Sếp Minh, anh nói vậy là sao? Tôi nói gì hả? Ý tôi là thân phận cô ấy cao quý hơn anh tưởng đó. Sếp Minh, hội nghị sắp bắt đầu rồi, nhưng không tìm thấy cô hai. Xin chào, thuê bao quý khách vừa gọi. Xin chào, thuê bao quý khách vừa gọi. Đã tắt máy, gọi không được. Chắc chắn có chuyện rồi. Đi tìm cho tôi. Rõ. Sếp Minh, có chuyện gì vậy? Bảo, nếu Nguyệt có mệnh hệ gì, tôi không tha cho anh đâu. Tránh ra cho tôi. Khốn nạn, quay lại đây. Khốn nạn, cô chạy đâu? Hôm nay đừng mơ mà thoát. Buông ra, leo lên giường nằm yên đó. Buông ra, Tú. Nguyệt, em đang làm gì vậy? Hôm nay là hội nghị đầu tư của anh Minh. Em lỡ ở đây dụ dỗ đàn ông, còn ra thể thống gì nữa? Trần Tú, anh đang làm gì? Sếp bảo tôi đâu làm gì. Đều là Thư xúi giục đó. Nguyệt, hồi trước Thư bảo anh là em lăng nhăng bên ngoài. Anh còn không tin. Lần này chính mắt anh thấy. Em còn gì để nói nữa không? Cút. Cút ra cho tôi. Em ghét anh tới vậy sao? Thà để đàn ông khác sờ, chứ không để anh chạm. Em sao vậy? Em bị bỏ thuốc rồi. Là Thư. Thư. Không thể nào. Sếp bảo tôi đâu làm gì. Đều là Thư xúi giục đó. Chẳng lẽ thực sự là Thư? Buông ra. Bảo. Buông tôi ra, Bảo. Em bị bỏ thuốc rồi. Tuy 3 năm qua anh chê em dơ bẩn, không đụng vào em, nhưng lúc này anh sẽ cố nhịn giúp em giải thuốc. Anh sẽ không bỏ mặc em đâu. Bảo. Bảo, cút đi. Nguyệt, giờ lúc nào rồi? Em đừng gây chuyện nữa được không? Anh đang giúp em đó. Dù tôi có chết cũng không cần anh giúp. Cút. Bảo, tới giờ anh vẫn còn thấy ghê tởm tôi sao? Nguyệt, xin lỗi. Vừa nãy anh không nhịn được. Chúng ta làm lại đi. Nguyệt còn bám được bên sếp Minh. Hội nghị đầu tư cũng để cô ta phụ trách. Mình nhất định phải có được cô ta mới lấy được dự án. Nguyệt, thật ra trong lòng anh luôn có em. Anh cũng biết em còn tình cảm với anh. Chẳng qua em giận anh 3 năm không gần gũi em, đúng không? Giờ thì anh có thể thỏa mãn em rồi. Bảo, anh còn tưởng tôi dễ gạt như xưa đúng không? Giờ anh khiến tôi thấy vô cùng ghê tởm. Vì cái hợp đồng mà chuyện gì anh cũng làm được. Cút. Chờ anh giúp em giải độc xong, em sẽ tha thứ cho anh thôi. Đừng mà. Bảo. Bảo, cút đi. Cô ấy bảo anh cút, anh không nghe à? Nguyệt, em sao rồi? Bảo, anh đã làm gì cô ấy? Sếp Minh, cô ấy bị bỏ thuốc. Tôi chỉ muốn cứu cô ấy thôi. Anh cứu cô ấy, chỉ cần có mặt anh, Nguyệt lập tức gặp nguy hiểm. Anh chỉ biết hại cô ấy thôi. Dẫn em đi. Được, anh dẫn em đi. Sếp Minh, cô ấy là vợ tôi. Chỉ tôi mới cứu được cô ấy. Anh muốn làm gì? Im đi. Anh không xứng nói cô ấy là vợ anh. Kết hôn 3 năm, anh khiến cô ấy khổ đủ điều. Anh không biết trân trọng, sao có người thay anh trân trọng cô ấy. Chúng ta đi thôi. Còn nữa, tôi muốn làm gì
Không tới lượt anh xen vào. Tinh tú, cứ chờ sụp đi. Xin lỗi em, suýt nữa lại để em gặp chuyện. Khó chịu quá. Giúp em. Nguyệt, nhìn rõ anh là ai? Anh Minh. Nguyệt, em tỉnh rồi. Cảm thấy sao rồi? Sao em lại ở bệnh viện? Nếu anh không đưa em tới, tối qua em đã... Nghĩ gì vậy? Anh đâu phải loại như Bảo. Anh sẽ không tranh thủ lúc em nguy hiểm. Chỉ khi em tỉnh táo, anh mới... Anh đang nói gì vậy? Nguyệt, anh thích em. Trợ lý Đức, sao lại tới đây? Là sếp Minh phát hiện mình bị gạt, muốn quay lại hợp tác với chúng tôi hả? Đừng có mơ. Sếp Minh bảo tôi đưa anh cái này. Tự mình xem cho kỹ đi. Đây là bằng chứng cô vợ tốt của anh cấu kết với Trần Tú. Mấy tấm phía sau là ảnh cô ta mấy năm nay với đủ loại đàn ông ở khách sạn quán bar. Mở to mắt mà nhìn kỹ đi. Thấy anh tội nên nói thêm một sự thật cho anh biết. Thân phận của anh Thư thực ra chỉ là tiếp viên quán bar từ quê lên, không có nền tảng gì. Dù bắt cóc 3 năm trước, cô ta bị bọn bắt cóc làm nhục cũng là thật. Tự lo liệu đi. Nguyệt, anh trách nhầm em rồi. Nguyệt, em ở đâu? Em nghe điện đi. Nguyệt, anh thích em. Anh Minh, chúng ta là... Anh biết mà. Nguyệt, anh biết anh là người được bố nuôi nhận nuôi. Thực ra 3 năm trước anh đã thích em rồi. Lúc đó anh định tỏ tình với em, nhưng vừa xong việc bên này, em đã không do dự gả cho Bảo. Nguyệt, cho anh thêm một cơ hội được không? Anh ta vẫn bám lấy em. Anh yên tâm. Em với anh ta đã hết hy vọng rồi. Đợi xử lý xong vụ án Quang Minh, chúng ta đến đảo nhỏ của bố nghỉ dưỡng nhé. Ừ. Nguyệt, anh chỉ phạm lỗi nhỏ thôi mà em ghét anh tới vậy sao? Bảo à, hôm nay là ngày Thư khám thai, sao con còn bận việc ở đây? Mau đưa nó đi bệnh viện đi chứ. Cô ta khám thai liên quan gì tới con? Con điên rồi hả? Nói chuyện với Thư kiểu gì vậy? Mẹ không sao đâu. Anh Bảo bận việc, không có thời gian. Con tự đi bệnh viện được. Không được. Trong bụng con là cháu đích tôn nhà này đó. Dù có bận tới đâu cũng không thể ngó lơ con ruột của mình được. Hôm nay con phải đưa Thư đi bệnh viện. Thư, cô định gạt tôi tới khi nào? Cô từng qua lại với bao nhiêu đàn ông? Cái thai trong bụng cô thực sự là của tôi sao? Anh Bảo, anh nói vậy là có ý gì? Có phải là Nguyệt lại gạt anh gì nữa đúng không? Cô ta là đồ khốn nói dối như cuội. Anh không thể tin cô ta được. Tới nước này rồi mà cô còn giả bộ trước mặt tôi, muốn tôi tát bằng chứng vào mặt cô đúng không? Muốn tôi tát bằng chứng vào mặt cô đúng không? Anh à, anh bị gì vậy?
Thư, cô lên giường với nhiều đàn ông vậy ư? Đồ đàn bà dơ giấy. Chị dâu, sao chị là loại người như vậy? Không phải mà, những tấm ảnh này đều là ghép, đều là giả hết. Thư, cô đúng là loài lẳng lơ dẻo miệng. Tôi còn biết cô xuất thân từ nông thôn, nghèo rất mồng tơi, chỉ biết bám víu đàn ông. Còn vụ bắt cóc 3 năm trước cũng là thật. Còn hội nghị đầu tư lần trước, cô còn định bỏ thuốc hại Nguyệt. Cái gì? Bảo à, những gì con nói là thật sao? Được lắm Thư. Loại đàn bà lẳng lơ thấp hèn lừa cả nhà tôi một vố đau. Nếu không vì cô, tôi đã được Nguyệt tha thứ, đã có được dự án Quang Minh rồi. Không phải đâu. Anh Bảo, chỉ vì em quá yêu anh, em không muốn rời xa anh thôi. Dù không có dự án Quang Minh, công ty có phá sản, em vẫn sẽ ở bên anh. Chị đúng là đồ khốn. Chị hại công ty anh tôi tới mức này, còn có mặt mũi nói yêu anh ấy nữa hả? Em thật lòng yêu anh mà. Xin anh tha thứ cho em đi. Loại đàn bà như cô mà xứng được tôi tha thứ sao? Đúng là tôi mù mắt, mới tin cô 3 năm trời. Cửa kia kìa, cô đi đi, tự ra ngoài đi. Cũng tại tôi, bao lâu nay mà không nhìn thấu bộ mặt thật của chị, cứ bị chị gạt, cùng chị nhắm vào chị Nguyệt, đuổi chị ấy đi. Đúng là tạo nghiệp mà. Nếu không vì cô, giờ này Nguyệt vẫn sống yên ổn trong nhà này rồi. Nó tính tình tốt, lại hiếu thảo với tôi, tốt hơn cô gấp trăm lần. Sao lại đuổi nó đi chứ? Đúng vậy, trước đây chị Nguyệt cũng rất tốt với con, luôn nhường nhịn con, chuyện gì cũng giúp con. Mình đuổi được con đàn bà dơ giấy này, rồi sẽ đi tìm Nguyệt. Cô ấy nhất định sẽ tha thứ cho mình. Không được, mình phải kết hôn với cô ấy. Đúng đó, anh kết hôn với chị Nguyệt rồi thì dự án Quang Minh lại thuộc về chúng ta. Không được. Anh Bảo, anh đừng đi tìm Nguyệt. Em không thể sống thiếu anh. Nếu không để tình cô đang mang thai, tôi đã tống cô vào tù rồi. Không được. Anh Bảo, em xin anh, em xin anh, để tình con của chúng ta. Anh tha cho em đi. Cút ra. Cô là loại đàn bà tệ nhất tôi từng gặp. Con em, con của em. Con trai, con đã điều tra rõ chưa? Nguyệt đang sống ở đây sao? Không sai, đúng là ở đây. Vậy thì tốt rồi, chúng ta phải xin Nguyệt tha thứ, rồi đón nó về nhà. Phương à, chút nữa phải ăn nói cho đàng hoàng. Gặp Nguyệt phải chủ động xin lỗi, biết chưa? Yên tâm đi mẹ, con đã chuẩn bị bản xin lỗi kỹ lắm rồi. Các người là ai? Có chuyện gì không? Chào anh, tôi là chồng của cô Nguyệt. Tôi đến đón cô ấy về nhà. Cô Nguyệt đã đi rồi, đi mấy hôm nay rồi. Cô ấy đi rồi. Cô ấy đi đâu? Cậu biết không? Anh à, chắc chị Nguyệt thất vọng về anh quá, nên quá đau lòng mới rời khỏi thành phố. Dù cô ấy đi đâu, anh cũng sẽ tìm cho bằng được. Chờ cô ấy quay về, đời này anh chỉ lấy mình cô ấy thôi. Con ngoan của bố, sống ở nhà thằng Bảo 3 năm, ốm nhơm như con khỉ vậy đó. Minh, bố giao Nguyệt cho con chăm sóc đó nha. Phải nuôi con bé trắng trẻo mập mạp lên nha. Bố nuôi yên tâm, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Bố đi chơi cờ với chú Dương đây. Mấy đứa trẻ nói chuyện đi. Anh dắt em đi dạo một vòng nha. Bảo, sau khi rời khỏi anh, tôi mới phát hiện cuộc sống có thể tươi đẹp, thảnh thơi đến vậy. Bảo, chúng ta đừng gặp lại nữa. Nguyệt, xem cái này đi. Tin tức trong nước đó. Mọi người có thể giúp tôi tìm Nguyệt không? Nguyệt của tôi mất tích rồi.
Mọi người có thể giúp tôi tìm Nguyệt không? Nguyệt của tôi mất tích rồi. Gọi điện thì không bắt máy, nhắn tin cũng không trả lời. Tôi lo cho cô ấy lắm. Tôi hy vọng cô ấy có thể quay lại bên tôi. Anh bảo anh đã ly hôn với cô Nguyệt, cưới vợ mới là Thư rồi mà. Đúng đó sếp Bảo, lúc trước chính anh đuổi cô Nguyệt ra khỏi nhà mà. Tôi sai rồi, đều do Thư hại tôi, phá hoại tình cảm vợ chồng tôi. Cô ta còn lừa tôi. Cô ta nói giúp tôi giành được dự án chục nghìn tỷ của tập đoàn Anh Minh, nhưng thực ra tất cả đều là công lao của Nguyệt. Nguyệt vẫn còn yêu tôi. Cô ấy sẽ tha thứ cho tôi. Mọi người có thể giúp tôi không? Giúp tôi tìm Nguyệt được không? Tôi xin mọi người. Thư, đồ con khốn, cô hại con trai tôi thê thảm quá. Cút khỏi nhà tôi ngay. Nhà này không có thứ con dâu như cô. Tất cả là do chị hại công ty anh tôi mất dự án hàng chục nghìn tỷ. Toàn bộ đối tác đều cắt hợp đồng, công ty cũng không niêm yết được, sắp phá sản rồi. Đều tại đồ sao chổi thối tha như chị. Giờ mới biết hối hận hả? Trước đó khóc lóc van xin đòi tôi gả cho nhà họ Nguyễn, còn tính kế đuổi Nguyệt đi. Nếu không vì chị, giờ không biết tôi đã thân thiết với chị dâu tới mức nào. Lúc đó cũng tại vì cái thai trong bụng của cô, tôi mới cho cô bước chân vào nhà này. Không ngờ cô lại là loại đàn bà lẳng lơ, lên giường với biết bao nhiêu đàn ông. Tôi thấy đứa nhỏ trong bụng cô chắc chắn không phải của con trai tôi, nhất định phải phá bỏ. Đúng, không thể giữ đứa bé này lại. Đi bệnh viện ngay. Đi. Buông tôi ra. Nguyệt, em ở đâu? Nguyệt, em ở đâu? Nguyệt, sao anh uống nhiều vậy? Biến. Anh bảo dự án Quang Minh không phải lỗi của em. Em chỉ muốn ở bên anh thôi. Tất cả tại con Nguyệt đó, là nó không có tình nghĩa. Nó không chịu đưa anh dự án tới nước này rồi, mà còn vu oan cho Nguyệt. Đồ khốn. Tôi khốn nạn đó. Tôi từng ngủ với nhiều người đó. Nhưng anh thì sao? Anh hơn tôi chỗ nào? Nguyệt là do anh tự tay đuổi đi. Chính anh tự hủy hạnh phúc của mình. Câm miệng. Chờ cô sinh con xong, tôi sẽ không tha cho cô đâu. Biến. Nguyệt, xem cái này đi. Tin tức trong nước đó. Nguyệt của tôi mất tích rồi. Hắn luôn đi tìm em. Anh đưa em xem cái này làm gì? Anh không sợ em chấp nhận lời xin lỗi rồi tha thứ cho hắn à? Không, anh tin em. Nguyệt, có chuyện này anh nghĩ mình nên xin lỗi em. Chuyện gì vậy? Thật ra anh còn một thân phận khác. Vụ bắt cóc 3 năm trước là anh nhờ em giúp. Lúc đó anh đã chuẩn bị kỹ lắm rồi, tuyệt đối sẽ không xảy ra chuyện. Chỉ không ngờ lại khiến hôn nhân em đổ vỡ. Nếu người yêu bị hại mất trinh mà bị bỏ rơi thì không cần cũng được. Em yên tâm, sau này anh sẽ bảo vệ em. Nguyệt, anh sai rồi. Em mới là cô gái trong sáng nhất. Em tha thứ cho anh được không? Anh sẽ đưa nhà, đưa hết tài sản cho em. Nói xong chưa? Còn nữa, Thư bị anh đuổi đi rồi. Anh chỉ cần đứa nhỏ trong bụng cô ta. Chờ cô ta sinh xong, chờ sinh xong, anh sẽ xử cô ta để xả giận thay em. Em quay về đi được không? Quay về là mình đi đăng ký kết hôn.
Tôi nghe mấy chị để nói cho anh biết, anh như miếng kẹo cao su dính lấy người ta. Ghê tởm muốn chết. Từ lúc biết chuyện giữa anh và Thư, cả đời này tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Tỉnh lại đi. Nguyệt à, lúc trước là gì sai? Con mau về cứu Bảo đi. Nó những lúc không ai để ý, chạy đi nhảy sông rồi. Chị dâu ơi, em là Phương. Em không hiểu chuyện mới khiến chị giận mà bỏ đi. Chị là người rộng lượng, đừng chấp em nữa. Coi gì cười vui dữ vậy? Há miệng ra. Lúc trước chúng còn đăng thông báo nói nhỏ Thư mới là con dâu chính thức. Cuối cùng bị loại dơ bẩn thật sự kéo sụp. Công ty phá sản luôn rồi. Bảo, Thư, chị đừng bám lấy nhà chúng tôi nữa. Tiệc đầy tháng của con anh trai tôi đâu liên quan gì chị đâu. Để mặt đứa nhỏ, tôi tha cho cô rồi. Cô đi đi, đừng dây dưa nữa. Bảo, anh tàn nhẫn vậy sao? Em là mẹ đứa nhỏ mà. Ngay cả tiệc đầy tháng con anh cũng không cho em tham dự. Trong tiệc đầy tháng, họ hàng bạn bè anh ta đều có mặt. Mình nhất định phải có mặt, để ai cũng nghĩ mình mới là vợ anh Bảo, và anh ta sẽ chịu cưới mình. Đồ dơ bẩn, cô không xứng đâu. Chờ xong tiệc đầy tháng của con, tôi sẽ đi tìm Nguyệt. Nhất định sẽ tìm được cô ấy. Dù có quỳ tôi cũng sẽ năn nỉ cho bằng được. Bảo, em sinh con cho anh rồi, mà trong lòng anh vẫn nhớ Nguyệt. Em có điểm nào thua kém cô ta chứ? Chú rể cô dâu cười cái nào? Từ đầu đến chân, cô đều không bằng cô ấy. Tôi xem nào. Cảm ơn nha, vất vả quá. Em đẹp lắm, em biết mà. Bạn anh tới rồi, anh qua chút nha. Ừ. Nguyệt, Nguyệt, đúng là em rồi. Sao em không liên lạc với anh vậy? Em biết năm qua anh sống khổ sở cỡ nào không? Bảo, chúng ta ly hôn rồi. Tôi chẳng hề quan tâm cuộc sống của anh trong năm qua. Nguyệt, em đi đâu vậy? Anh tìm em suốt luôn. Anh cứ lo em ăn không đủ, ngủ không yên. Lúc trước là anh sai. Em tha thứ cho anh nhé, anh Bảo. Mời anh tránh xa tôi ra. Người anh dơ quá. Thấy anh là tôi thấy ghê tởm. Nhưng trong lòng anh luôn có em mà. Em biết không, cả năm qua anh đau khổ dữ lắm. Nguyệt, là Thư che mắt anh. Anh đã trách nhầm em. Anh hối hận rồi. Mỗi ngày đều hối hận vì không trân trọng em. Em quay về đi, được không? Chị dâu, em cũng biết lỗi rồi. Anh em chưa từng kết hôn với Thư đâu. Chỉ cần chị quay về, anh em sẽ cưới chị liền. Đúng đó. Nguyệt, mình tái hôn đi. Mình đăng ký kết hôn nha. Anh sẽ làm chồng tốt. Chị dâu, sao chị mặc váy cưới vậy? Đúng đó. Sao em mặc váy cưới vậy? Hôm nay tôi cưới chồng. Bảo, từ đây về sau anh đừng xuất hiện trong đời tôi nữa. Không, không thể nào. Nguyệt, nhất định là em gạt anh. Em đang gạt anh đúng không? Bảo, bao lâu rồi mà anh vẫn tự cho mình là đúng. Nguyệt, đừng đùa nữa được không? Anh sai rồi. Anh biết em còn yêu anh chịu hết nổi rồi. Anh sai rồi thật mà. Đúng đó. Nguyệt à, Bảo biết sai rồi. Nó cũng quay về bên con rồi. Con không cần cưới bừa người khác rồi chịu thiệt thòi nữa. Tôi không đùa. Hôm nay tôi thực sự cưới chồng. Nguyệt,
Anh biết sai rồi. Cho anh thêm một cơ hội nữa đi. Chị à, dù hôm nay chị thật sự cưới thì cũng có thể bỏ trốn mà. Giờ không dễ tìm một chàng trai giỏi như anh trai em đâu. Nhà em giờ sa sút thật. Nhưng anh em có thể làm lại từ đầu mà. Đúng đó Nguyệt. Anh sẽ không bao giờ khinh em nghèo, khinh em tay trắng nữa. Chỉ cần em chịu bỏ trốn, mình đi đăng ký liền. Nguyệt, mình đi đăng ký nha. Được không? Bảo, dựa vào đâu mà anh nghĩ tôi sẽ quay lại với anh chứ? Đây là giấy kết hôn của tôi. Không thể nào. Nguyệt, em gạt anh đúng không? Anh biết sai rồi mà. Đừng như vậy nữa được không? Bảo, bao nhiêu năm rồi anh vẫn như cũ. Anh thấy poster trước cửa chưa? Đó là chồng tôi. Anh ấy cao ráo đẹp trai, còn rất dịu dàng với tôi. Quan trọng là chúng tôi tin tưởng nhau. Bảo, anh chỉ là một tên khốn bẩn thỉu. Tôi không còn lý do gì để dương vấn anh nữa. Nguyệt, anh sai rồi. Anh biết em còn yêu anh. Người khác không thể nào cho em thứ em muốn. Nhưng anh thì có. Ai nói tôi không thể cho cô ấy cuộc đời mà cô ấy muốn? Cậu chủ nhà họ Nguyễn đây mà. Nghe nói công ty anh phá sản rồi, ngay cả tiệc đầy tháng con cũng phải đi vay tiền tổ chức. Sao vậy? Giờ còn rảnh tán tỉnh vợ tôi hả? Con à, đây là giám đốc tập đoàn Anh Minh, cậu cả nhà họ Phan, Phan Tuấn Minh mà. Cậu ta định cưới Nguyệt. Sếp Minh, anh là người giàu nhất tỉnh đó. Chị ta chỉ là loại đàn bà từng ly hôn, không xứng với anh đâu. Trong mắt mấy người, cô ấy có thể không ra gì, nhưng trong mắt tôi, cô ấy là viên ngọc sáng nhất, là báu vật tôi nguyện liều mạng để bảo vệ. Sao hai người lại ở bên nhau? Sao lại kết hôn? Nguyệt, 3 năm tình cảm của chúng ta, em nói buông là buông hả? Bảo, anh lúc nào cũng nói yêu cô ấy. 3 năm kết hôn, ngày nào anh cũng phản bội cô ấy. Anh hoàn toàn không xứng với cô ấy. Ở đây không chào đón các người, mời các người đi cho. Nhà cô ta phá sản lâu rồi mà. Cô ta sao có thể cưới được một người giàu như sếp Minh? Khoan đã, hai người đều họ Phan. Hai người đều họ Phan. Nguyệt, chuyện này là sao vậy? Còn nhớ tôi từng nói gì với anh không? Bố tôi có một người con nuôi. Thật ra tôi luôn muốn tìm cơ hội cho hai người gặp nhau, nhưng các anh tưởng nhà tôi phá sản, sợ tôi lấy tiền anh đi bù cho anh trai tôi. Anh quên rồi à? Anh kết nghĩa của em. Đúng rồi. Nhưng giờ anh ấy cũng là chồng tôi. Anh ấy là anh kết nghĩa của chị. Chị là em gái sếp Minh. Nói cách khác, chị là cô hai tập đoàn Anh Minh. Cô là cô hai tập đoàn Anh Minh. Chị dâu, chị là cô hai của anh Minh. Sao chị không nói sớm với tụi em? Nếu tụi em biết chị là cô hai, nhất định không đuổi chị ra khỏi nhà đâu. Vậy cô đang trách tôi à? Rõ ràng là các người hám giàu chê nghèo. Tưởng nhà tôi phá sản rồi. Mấy năm nay nhà các người chẳng có ai coi tôi là con người cả. Cũng chẳng ai tin những gì tôi nói. Không thể nào. Sao em lại là cô hai anh Minh được? Nguyệt là cô hai tập đoàn Anh Minh. Không thể nào. Không thể nào. Sao mọi thứ tốt đẹp đều thuộc về cô, còn tôi thì chẳng có gì? Thì ra nhà em chưa từng phá sản. Em gạt anh suốt thời gian qua. Tôi chưa từng nói nhà tôi phá sản.
Anh có từng nghĩ sao anh khởi nghiệp suôn sẻ vậy không? Rốt cuộc ai đã nâng đỡ anh? Bảo, cả đời anh đã được trời định là nghèo mạt kiếp. Tôi cho anh cơ hội mà anh không biết giữ, thì ra tất cả mọi thứ của nhà anh đều do em giúp. Xin lỗi là anh không trân trọng, đã đánh mất em. Thì ra bấy lâu nay cả nhà ta đều mù quáng, đuổi Nguyệt đi. Chồng à, lễ cưới sắp bắt đầu rồi. Mình đi thôi. Nguyệt, Nguyệt. Anh bảo tiệc đầy tháng sắp bắt đầu rồi, mình về thôi. Cô cút đi. Tại cô mà Nguyệt bỏ đi. Từ đây tôi không muốn thấy mặt cô nữa. Cút đi. Anh Bảo, anh Bảo. Anh tôi nói chị cút, chị không nghe hả? Cút. Nguyệt. Nguyệt. Vợ ơi, tập trung vào, đừng để tiếng chó sủa ảnh hưởng việc quan trọng của mình.